Xuyên không Trung Hoa kính chào quý vị. Nguyên Lan, chàng đã đến rồi. Tiểu Điềm Điềm, sao nàng lại ở đây? Nguyên Lan, chàng đã đến rồi. Chàng có từng nghĩ đến thiếp chăng? Còn có thiếp nữa. Tiểu Diệp Tử, Nguyên Tử Minh, rốt cuộc khi nào chàng mới khám phá khu vé của thiếp? Tiểu Nga, Nguyên Lan, mau thay y phục cho lão nương. Chúng ta tìm chàng thật khổ ải. Thiếp sẽ giết chết kẻ bạc tình vô nghĩa này. Khoan đã, ta nào phải kẻ bạc tình. Ta chỉ muốn cho mọi nữ nhân một mái ấm. Đồ bạc tình, đừng mà. May thay chỉ là một giấc mộng, bị chính cố nhân truy sát. Nghĩ thôi đã thấy khó bề chống đỡ. Xem ra cố nhân quá nhiều. Quả thực chẳng phải điều hay. Công tử, đại sự bất ổn rồi. Hoàng đế thứ 9 của Đại Ngụy đã băng hà, kinh thành đại loạn rồi. Tốt. Năm Hiếu Xương thứ nhất của Đại Ngụy, ngày 24 tháng Giêng, ngoại địch xâm lấn, thiên hạ đại hạn. Triều đình vẫn không giảm thuế, dân chúng lầm than, đây chính là điềm báo vong quốc. Lại thêm vị Cửu Long này băng hà, nghĩa là hoàng thất không còn nam đinh. Để tranh giành ngôi vị, thiên hạ ắt sẽ đại loạn. Đại Ngụy mục nát, rốt cuộc cũng đến ngày tận số. Thôi rồi, công tử lại phát bệnh. Vương hầu tướng lĩnh há có dòng dõi. Nay thời cơ đã đến. Hôm nay, ta muốn làm phản. Ta muốn làm hoàng đế. Nguyên Tử Minh, kẻ ăn chơi trác tán bậc nhất kinh thành, cơn điên này ngày càng trầm trọng. Suýt, nói nhỏ thôi. Ai bảo người ta là con trai Bình Quốc công, người thừa kế Bình Quốc phủ chứ. Phát bệnh. Hừ, 25 năm qua. Nào ai hay, kể từ khi ta lỡ bước, xuyên không đến Đại Ngụy triều này, dựa vào trí tuệ hiện đại, đè bẹp bọn chúng. Há chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Ngày nay, từ quân đội đến địa phương, khắp nơi đều là người của ta. Nguyên Tử Minh, ta không chỉ là đệ nhất công tử kinh thành, mà còn là chủ nhân đứng sau Minh Ngọc Phường này. Bái kiến tổng đà chủ, thống soái 18 lộ phản quân, đại hán lương sư của Thái Bình giáo. Một tiếng hô vạn người ứng. Thuộc hạ bái kiến đại hán lương sư. Bất kể bang phái nào, dù có tên hay không tên, đều là thế lực của lão tử. Trời xanh đã chết, trời vàng sẽ lập. Tại hạ Nguyên Tử Minh. Đại Ngụy hãy chết đi. Đây là mật thám số 1 của đại nội. Cẩm y vệ. Công tử, chẳng phải do người vừa rồi hồ ngôn loạn ngữ mà chiêu mời đến đó sao? Không thể nào. Ta ẩn mình sâu như vậy mà vẫn bị Cẩm y vệ phát hiện ư? Đối phương nhân số đông đảo. Công tử mau mau rời đi, ta sẽ cầm chân bọn chúng. Một ngày trước, hoàng tộc đệ Cửu Long, bệ hạ Nguyên An đã tử trận. Hoàng hậu hạ lệnh cho chúng ta nghênh đón hoàng tộc đệ Thập Long, vị hoàng tử cuối cùng của Đại Ngụy, Nguyên Tử Minh, vào Phụng Thiên Điện đăng cơ hoàng đế. Vào Phụng Thiên Điện đăng cơ hoàng đế. Ngươi nói gì? Lão tử đang chuẩn bị tạo phản, từng chữ ta đều nghe rõ mồn một. Sau khi hợp lại, ta lại chẳng hiểu gì. Lưu Bân, ngươi đang nói gì vậy? Ta là con trai của Bình Quốc công. Lần trước ngươi ở Minh Ngọc Phường tìm nữ nhân, tiền cũng là ta trả cho ngươi. Ngươi có phải đã dùng ngũ thạch tán đến nỗi đầu óc hồ đồ rồi không? Hoàng hậu có lời mời, thỉnh bệ hạ lập tức đến Phụng Thiên Điện. Đến đó rồi, ngươi sẽ rõ mọi chuyện. Công tử, chẳng phải người từng khoe khoang rằng tất cả nữ nhân trong kinh thành đều đã từng qua tay người sao? Hoàng hậu nương nương cũng là nữ nhân. Chẳng lẽ cũng là cố nhân của người sao? Đi thì đi. Hừ, lão tử tại kinh thành bố cục bấy nhiêu năm, dẫu cho thật sự là việc tạo phản, cũng có thể làm gì được ta. Hôm nay cái phản này, lão tử tạo định rồi.
Thập điện hạ đã được dẫn đến. Nguyên Tử Minh. Tiếng này sao nghe thật quen thuộc. Tựa như công tử sao còn chưa mau bái kiến hoàng hậu nương nương. Tiểu dân Nguyên Tử Minh. Bái kiến hoàng hậu nương nương. Ngươi có biết họ là ai không? Là chính vị tiên đế của Đại Ngụy. Hoàng đế Đại Ngụy thật sự đã chết hết rồi sao? Quả là trời giúp ta vậy. Họ không chỉ là tiên đế của ngươi, mà còn là chính vị huynh trưởng của ngươi. Chuyện này có nhầm lẫn gì chăng? Ta là con trai của Bình Quốc Công. Ngươi câm miệng. Hãy yên lặng nghe bổn cung nói, nếu không sẽ bị trượng trách 50. Trong mắt thế nhân, ngươi là con trai Bình Quốc Công, nhưng kỳ thực, ngươi là tư sinh tử của tiên đế. Tiên đế đã ghi tên ngươi vào gia phả hoàng tộc, nhưng lại bí mật không tuyên. Những điều này đều do tiên đế đích thân nói với ta. Ngươi là hoàng tử thứ 10, cũng là chân long duy nhất còn sót lại của Đại Ngụy. Chuyện này thật hoang đường. Hiện giờ quân tình khẩn cấp, Đại Ngụy sắp sửa vong quốc. Bổn cung truyền lệnh ngươi tức khắc kế vị, trở thành tân hoàng đế Đại Ngụy. Được rồi, kế thừa ngôi báu. Ta không ưng thuận. Ngươi dám? Lão tử ẩn mình 25 năm, đã bày ra vô số kế sách, chỉ chờ ngày hôm nay vung tay hô hào, đổi triều thay vận. Giờ đây ngươi lại bảo ta, lão tử là hoàng tộc. Ta làm phản chính là phản lại chính mình. Ngươi có biết ngôi vị này, biết bao người hằng mơ ước không? Tuy nhiên, ngươi giờ có nói cũng đã muộn rồi. Giờ đây, ngươi chính là tân hoàng đế Đại Ngụy. Ngươi, trời đã trở lạnh. Người đâu? Mau thêm áo cho thập điện hạ. Bùi hoàng hậu, ngươi đây là muốn cưỡng ép khoác hoàng bào lên người ta sao? Hôm nay, ai cũng đừng hòng uy hiếp công tử nhà ta. Dù ngươi là hoàng hậu nương nương, ta, Thanh Điểu, cũng là người đầu tiên không chấp thuận. Ngươi dám? Nếu ngươi không ưng thuận, ta sẽ sai cẩm y vệ băm ngươi thành trăm mảnh. Bẩm, hoàng hậu nương nương, đại sự không hay rồi. Người hung nô đã kéo đến, tướng giữ hoàng thành đã bỏ chạy không đánh. Người hung nô sắp tiến vào kinh thành rồi. Ngươi nói gì? Trời đất ơi! Quả nhiên là nàng ta. Đại Ngụy ta lại đến nông nỗi này sao? Cấm vệ quân Đại Ngụy lại đến nông nỗi này. Xem ra Đại Ngụy thật sự không còn người tài nữa rồi. Tất cả mọi người, truyền chỉ của ta, rút khỏi Phụng Thiên Điện. Ta có lời muốn nói riêng với thập điện hạ. Vâng. Không sao. Nguyên Lang, chàng thật sự không thể giúp ta một chút sao? Chàng xem chúng ta vì tình nghĩa thanh mai trúc mã. Vả lại, ta vẫn là mối tình đầu của ngươi đó. Nghiệt duyên thay. Chẳng ngờ, Thanh Điểu lại ứng nghiệm lời nói. Hoàng hậu này quả thật là cố nhân của ta. Nếu như lời ngươi vừa nói là thật, vậy ngươi chính là hoàng tẩu của ta. Hừ, trước kia ngươi còn gọi ta là Tiểu Điềm Điềm, giờ lại gọi ta là hoàng tẩu. Chúng ta chỉ quen biết từ thuở nhỏ. Chẳng phải đó là thanh mai trúc mã sao? Vả lại, ta đối với mọi nữ nhân từng chung chăn gối đều nói là mối tình đầu. Ta đã biết mà. Ngươi đúng là kẻ bạc tình. Mấy năm trước khi còn thân thiết với ta, chưa đầy 2 tháng đã đoạn tuyệt. Ngươi nào hay biết, ta chỉ vì muốn chọc tức ngươi mới gả cho Cửu điện hạ. Bao nhiêu năm qua, chúng ta vẫn tương kính như tân, chưa từng đụng đến khu vé của nhau. Công tử, đại sự không ổn rồi. Ung nô đã công phá kinh thành. Người mau theo ta, bằng không chúng ta đều sẽ luân lạc thành tù nhân của hồ nhân. Nương nương, chúng ta mau đi thôi. Truyền ý chỉ của bản cung, tất cả người trong điện này chuyển đến Thái Miếu. Nếu Đại Ngụy diệt vong, ta nguyện tự vẫn trước Thái Miếu. Các ngươi thật khiến ta khổ sở quá đổi. Bùi hoàng hậu, hãy thay y phục cho trẫm.
Trẫm Nguyên Tử Minh, đệ thập long của Đại Ngụy, nay chính thức kế vị ngôi hoàng đế Đại Ngụy. Bái kiến bệ hạ. Động thái của quân Hung Nô ra sao? Đại quân Hung Nô đã vượt qua Tuyên Hóa Môn, đang áp sát Quan Hoa Môn. Nếu Quan Hoa Môn thất thủ, hoàng cung sẽ khó giữ. Chúng có bao nhiêu quân? Không dưới 5.000 kỵ binh. Đều là tinh binh của Hung Nô. Trong thành có bao nhiêu thủ quân? Tổng cộng 1.100 người. 1.100 người. Đánh 5.000 quân. Con bé này gọi ta về để làm cái ngôi hoàng đế này. Chẳng phải là đẩy ta vào chỗ chết sao? Bẩm. Chủ thượng, 3.000 tử sĩ đã chờ sẵn ngoài cung. Chỉ cần ngài hạ lệnh, chúng thần nguyện thay trời hành đạo, lật đổ Đại Ngụy. Nhiệm vụ đã đổi, mục tiêu của các ngươi giờ đây là quân Hung Nô. Hỡi các huynh đệ, nước Ngụy kia đã áp bức chúng ta hơn 200 năm, giờ đây đã đến lúc chúng ta đòi lại món nợ này. Xông vào cung. Phụ nữ, của cải, tùy các ngươi chiếm đoạt. Xông lên, giết. Võ nghệ cũng khá đấy. Nhưng mà giờ đây, Cửu Long Đại Ngụy đã băng hà, nước Ngụy các ngươi đã không còn hoàng đế. Thủ ở nơi này, chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Hãy quy thuận Hung Nô chúng ta đi, bọn nô lệ nhỏ mọn. Lão tử khinh thường. Ta là Tam Thái tử Hung Nô. Hồ Duyên Tông Chúc, quy thuận chúng ta. Muốn gì được nấy. Chẳng phải tốt hơn thủ ở đây sao? Các ngươi, người Hung Nô, thường tự xưng là hậu duệ của sói, phải không? Đương nhiên. Người Hung Nô chúng ta là dân tộc cao quý nhất. Vậy ngươi đã từng thấy sói thuần phục rồng bao giờ chưa? Xin lỗi, rồng của Đại Ngụy chưa tuyệt diệt đâu. Ta chính là con rồng thứ 10 của Đại Ngụy. Kẻ này, chẳng lẽ hắn thật sự là con rồng thứ 10 của Đại Ngụy, tân hoàng đế của Đại Ngụy? Sức mạnh này, hắn đang tiến hóa. Sao có thể, trừ phi huyết mạch của hắn thuần khiết hơn Cửu Long trước đó. Hoàng tộc Đại Ngụy, thiên phú huyết mạch Cửu Long tộc, thiên sinh thần lực, trí dũng song toàn. Vốn dĩ ta cứ ngỡ sức mạnh trong người ta là phúc phận của kẻ xuyên không. Hôm nay mới hay, ta chính là chân long, đương trấn áp hết thảy kẻ địch. Hắn không phải người, hắn là Cửu Long phụ thể của Đại Ngụy. Huynh đệ, rút. Hoàng đế nước Ngụy vẫn còn đó, mau rời khỏi kinh thành. Tam Thái tử, ngươi vừa nói đã giết Cửu Hoàng huynh của trẫm. Đúng vậy, ta còn chặt đầu hắn nữa. Giết Hoàng huynh của ta, ngươi đáng bị ngàn đao vạn quả, ngũ mã phanh thây. Nhưng nghĩ ngươi là một đối thủ đáng kính trọng. Trẫm cho phép ngươi tự vẫn. Lừa ngươi đó. Ngươi thật sự muốn tự vẫn ư? Ngươi mới ra giang hồ ngày đầu sao? Ngươi, mau lôi hắn xuống, lăng trì hắn. Chưa đủ 3.000 nhát dao, không được để hắn tắt thở. Lư Bân, thần có mặt. Bọn Hung Nô kia đã diệt sạch chưa? Quân ta đã tiêu diệt hơn 2.000 tên, bắt sống vài trăm tên, song vẫn còn hơn 2.000 người thoát khỏi kinh thành. Hãy chặt đầu những binh sĩ Hung Nô đã bị giết, chất đống trong thành. Cũng nên để dân chúng kinh thành mở mang tầm mắt, để họ biết được mình đang sống trong thế giới nào. Bệ hạ, làm như vậy dễ khiến lòng dân hoang mang, để họ hoảng sợ, còn hơn là say sưa mộng mị. Hiện tại, trẫm muốn thay đổi tất thảy. Thời loạn tranh, kẻ tỉnh sống, kẻ say chết. Tuân chỉ. Đây vẫn là đệ nhất công tử kinh thành sao? Hơn hẳn 9 vị tiên đế trước đây, không hơn cũng chẳng kém. Bệ hạ, Thái hậu có thánh chỉ, xin người mau hồi cung. Những bóng lưng này, sao quen thuộc quá đổi? Không đúng, không đúng. Chẳng lẽ... Không thể nào. Đây là di vật của 8 vị tiên đế để lại. Là ngươi. Nguyên Tử Minh, chẳng phải ngươi từng nói ta mới là mối tình đầu của ngươi sao? Nguyên Tử Minh, chẳng phải ngươi từng nói ta mới là mối tình đầu của ngươi sao? Nguyên Tử Minh, chẳng phải ngươi từng nói ta mới là mối tình đầu của ngươi sao? Nguyên Tử Minh, chẳng phải chàng từng nói thiếp mới là mối tình đầu của chàng sao?
Thuở còn trẻ, để thâm nhập vào nội bộ đại ngụy, ta đã thân mình dấn thân vào cuộc. Hầu như tất cả các tiểu thư môn phiệt thế gia trong kinh thành, ta đều đã từng ve vãn. Này, chẳng ngờ được rằng họ đều đã trở thành thái hậu cả rồi. Nếu bàn về vận rủi, ai có thể gặp vận rủi hơn ta đây chứ? Bọn hung nô này đã sắp đánh tới kinh thành rồi. Chuyện này tạm gác lại. Giữ gìn xã tắc ấy mới là việc khẩn yếu. Quốc sự là trọng. Chuyện giữa ngươi và chúng ta, hãy đợi ngày sau ta sẽ tính sổ. Nguyên Lang càng ngày càng diễm lệ, chỉ là hơi tròn trịa một chút. Về đi. Ngoan. Nai gia nghe nói bệ hạ đã đánh lui kỵ binh hung nô, lại còn giết chết Hồ Diên Tông bậc kẻ đã sát hại tiên đế. Tiểu quỷ này lanh lợi thật, đổi giọng cũng nhanh ghê. Trẫm vừa đăng cơ, ngươi đã tự xưng ai gia, đã thành thái hậu rồi ư? Chỉ là một trận tự vệ nhỏ mà thôi. Nhưng nếu không mau tập hợp binh lực phản công, kinh thành bị công phá, cũng chỉ là chuyện 2-3 ngày nữa. Binh lính đâu ra? Tân hoàng đăng cơ, niêm yết hoàng bản, ban ủi lòng dân, lại đại xá thiên hạ. Những thứ này chẳng cần đến 10 ngày nửa tháng, kinh thành đừng nói đến binh mã, hiện giờ đến một bộ giáp trụ tươm tất cũng không gom đủ. Sẽ có thôi. Công tử gia đã theo lệnh của ngài sai gia Đinh Từ hầm ngầm phủ Bình Quốc công, chuyển hết đồ vật đến rồi. Nha đầu này cũng ngày càng trổ mã. Những thứ này chẳng phải là những kẻ bị triều đình truy nã trước đây sao? Là tín đồ Thái Bình giáo ư? Ngươi dám cấu kết với bọn chúng? Bùi Thái hậu, cơm có thể ăn bừa, nhưng lời chớ nói càng. Gai bảo bọn họ đến để tạo phản. Chúng ta chính là đến để tạo phản. Chủ thượng, tên cẩu hoàng đế đó ở đâu? Người hãy nói cho huynh đệ biết. Chúng ta sẽ bắt tên cẩu hoàng đế đó. Ngươi, cái gì? Công tử, ta không nghe lầm chứ? Bọn nghịch tặc Thái Bình kia gọi ngươi là đại hán lương sư. Vậy giờ đây chúng ta còn phản nữa chăng? Phản cái gì mà phản? Quốc gia lâm nạn. Phương Bắc kia, hung nô lại sắp xâm lấn. Cửu Long đã tuẫn quốc rồi. Đại ngụy đã đến. Bờ vực diệt vong, tuyệt chủng rồi. Nhưng nào ngờ, ta, Nguyên Tử Minh, lại chính là con rồng thứ 10 của đại ngụy. Giờ đây, ta đã đăng cơ xưng đế. Chẳng lẽ các ngươi muốn làm phản ta sao? Thuộc hạ không dám. Chẳng lẽ những điều Nguyên Lang đã làm trước đây đều là giả dối? Công tử lại có tài năng đến vậy sao? Vậy bây giờ, ta hỏi các ngươi, có nguyện ý theo ta, cùng ta chấn hưng Giang Sơn xã tắc này, cùng tạo dựng một đại ngụy phồn vinh không? Thuộc hạ xin nguyện ý, nguyện vì đại hán mà tận trung, vì chủ thượng mà cống hiến, giết sạch mọi rợ. Vậy thì tốt rồi. Kể từ giờ phút này, bất kể ngươi thuộc giáo phái này hay môn phái kia, thấy đều quy về. Hoàng đế, mối họa hung nô, cơn nguy biến từ địch quân tuy đã giải, nhưng quốc khố trống rỗng. Đã nửa năm rồi chưa phát bổng lộc cho trăm quan, phòng thủ thành trì, cứu trợ tai ương, khắp nơi đều cần bạc. Nếu không giải quyết, đại ngụy rộng lớn, sớm muộn rồi cũng sẽ lại bị diệt vong. Ôi chao! Chẳng phải chỉ thiếu bạc thôi sao? Việc xoay sở, ta có cách. Thanh Điểu, mau đi lấy hết số bạc nhàn rỗi ta gửi tại 5 tiệm bạc lớn ở kinh thành ra đây. Ta muốn thưởng cho 3 quân, cứu trợ thiên tai, trùng tu thành quách. Ngươi thật sự coi phủ quốc công như quốc khố mà tiêu dùng ư? Việc này chỉ là để giải nguy cấp bách. Hoàng tẩu, trước đó hoàng tẩu há chẳng từng liệu tính phương kế nào khác ư? Khải bẩm bệ hạ, trước đây Thái hậu nương nương vì quốc khố cạn kiệt từng triệu tập các bậc quyền quý phú hộ trong kinh thành mở một cuộc quyên góp. Đây chính là danh sách quyên góp. Lưu Quốc Cửu quyên bạc 1 lạng. Ngươi, ta đây chẳng phải đang suy tính sao? Họ nói chỉ có thể góp được bấy nhiêu thôi. Nói là đã tận nhân lực, tận nghĩa rồi. Ai cho câu tận nhân lực, tận nghĩa? Theo ta được biết, Lưu Quốc Cửu này ngày ngày tại Minh Ngọc Phường chìm đắm tửu sắc, là kẻ trong đám người này giàu có nhất. Mượn danh phận hoàng thân quốc thích, lại còn dùng dịch trạm, binh mã triều đình miễn phí để thông thương với ngoại tộc, kiếm lời đến mức chất đầy kho. Bệ hạ, Lưu Quốc Cửu thế lực lớn, để rằng khó bề động đến. Hơn nữa, hiện nay tin đồn lan khắp nơi đều nói hồ nhân sắp đánh vào, nhà nhà đóng cửa then cài. Bệ hạ, trong danh sách này, phần lớn quyền quý và quan hoạn đều đã cùng cả gia quyến chạy nạn về phương Nam rồi. Quan tham đều muốn thoát thân.
Vào lúc này, trẫm há có thể dung thứ cho chúng. Lưu chỉ huy sứ, thần có mặt, bọn người này chính là kho vàng di động. Bệ hạ, chúng ta, trẫm muốn tịch thu toàn bộ tài sản của chúng. Bệ hạ, vậy thần nên lấy tội danh gì để tịch biên gia sản của chúng? Tội danh ư? Ôi, việc nhỏ này, đừng hỏi ta nữa, đi đi, đi đi. Ổn xược. Ta là quốc cửu đại ngụy. Muội muội ta nay là đại thái hậu. Xem ai dám tịch biên gia sản, ta dám. Tham kiến bệ hạ. Tham kiến bệ hạ. Thần chân cẳng bất tiện. Tiên đế từng ban cho thần đặc ân miễn quỳ. Có chuyện này sao? Hình như không có chuyện này. Tên hoạn quan đáng chết. Khi tiên đế hạ chiếu chỉ, ngươi vẫn còn ở cạnh người, giờ lại dám nói là không có. Không có chuyện này. Vậy là khi quân phạm thượng, vi thần không dám nói dối. Quả có chuyện này. Đứng dậy đi. Lưu Quốc Cửu, nay hung nô đã vây thành, quốc gia lâm nguy, mà quốc khố lại trống rỗng. Trẫm nghe nói Lưu Quốc Cửu là cự phú kinh thành, có thể đem gia sản của khanh cho trẫm mượn một phen không? Bệ hạ, người nói đùa rồi. Vi thần bất quá chỉ là một quan nhỏ lục phẩm triều đình, số bổng lộc ít ỏi ấy, để chi trả cho phủ đệ này, còn chẳng đủ chi dùng, làm sao có tiền được? Cái gọi là cự phú kinh thành, chẳng qua là lời đồn thổi. Lưu Quốc Cửu nói đùa rồi. Trẫm có nghe nói. Khi nào khanh sống nhờ bổng lộc ư? Tại kinh thành có 3.000 khoảnh ruộng tốt, tại Giang Nam có vạn khoảnh điền sản. Còn gì nữa nhỉ? Thêm vào đó, thường ngày các nơi dân hiến bạc hiếu kính, thương hội lớn nhất kinh sư, tiệm gạo, đều là của nhà ngươi, sao lại thiếu tiền được? Phùng Bảo, ngươi là tên hoạn quan chuyên gây thị phi, ta và bệ hạ là thân thích chưa đến lượt. Tên nô tài như ngươi, Hồng Ly Giáng, tình nghĩa thiên gia. Ngươi tưởng hầu hạ Cửu Long đại ngụy được nhiễm long khí, liền vênh váo đến tận trời sao? Chó, vĩnh viễn là chó. Bệ hạ, muội muội thần là đại thái hậu đương triều, người có quyền một lời phế ngôi hoàng đế, mong bệ hạ nể mặt đại thái hậu. Quốc cửu Lưu gia có bao nhiêu tiền, trẫm đăng cơ trước đã tường tận mọi sự. Nay đại ngụy đã không còn đường lui. Ngươi không ban, trẫm sẽ đoạt. Ngươi không cho đoạt, trẫm sẽ giết. Nếu đại ngụy không còn giữ đám thân thích quốc thích, tham nhũng, đứng ngoài cuộc này, để làm gì? Bệ hạ dám giết Lưu Quốc Cửu. Tru Di, kẻ nào chống đối, không tha một móng. Lão nô đáng chết, để bệ hạ vì lão nô mà giận lây Quốc Cửu. Phùng công công, ngươi không thể chết. Trẫm còn cần ngươi thay trẫm soạn một đạo thánh chỉ. Thánh chỉ chính là điệt hồ. Giết một tên hồ nhân, thưởng 10 lạng bạc. Giết 100 tên hồ nhân, được gia quan tiến tước. Giết 1000 tên hồ nhân, được phối hưởng thái miếu, có thể tán cùng hoàng lăng. Phối hưởng thái miếu, tán cùng hoàng lăng. Trẫm muốn diệt sạch lũ hồ cẩu này. Giết. Công tử gia, thiếp cũng chẳng thấy hoàng cung này hơn Quốc Công Phủ hay Minh Ngọc Phường là bao nhiêu. Hừ. Giờ ta đã là hoàng đế, nàng đừng bày ra cái vẻ như khi ở Minh Ngọc Phường nữa. Được. Hoàng đế ca ca của thiếp. Thôi được rồi, ta phải đi thượng triều đây. Ôi chao. Có chuyện gì? Sắc mặt khanh sao lại tệ đến vậy? Lưu nương nương thỉnh bệ hạ đến Giao Trì cung hội kiến. Bệ hạ, nếu quả là Hồng Môn Yến, trẫm càng phải đích thân đi xem. Đi thôi. Bãi giá Giao Trì cung. Tuân lệnh. Cung nghênh bệ hạ. Miễn lễ. Bệ hạ mấy ngày nay lao tâm quá độ, thế nên thiếp cùng Lưu Nga tỷ tỷ đã bàn bạc thiết yến tại Giao Trì cung, nghênh đón bệ hạ để thánh nhang vui vẻ. Đa tạ nhị vị hoàng tẩu. Ca ca của ai gia,
Lưu Quốc Cửu, Bình Nhật tuân thủ phép tắc. Thế nhưng ngày hôm qua, lại bị Cẩm Y vệ vô cớ tịch biên gia sản, còn mất cả tính mạng. Ca ca của Ai gia là chết oan. Lưu Thái Hậu, chuyện của Lưu Quốc Cửu, trẫm cũng rất lấy làm tiếc, nhưng mà hắn quả thật đáng chết. Ai gia cùng gia tộc Ai gia đã cống hiến cho Đại Ngụy triều bấy nhiêu. Ai gia lại chưa đầy 30 tuổi, đã thủ tiết. Giờ đây, đến cả huynh trưởng bị sát hại cũng không đòi lại được công đạo sao? Lưu Nga này, khác hẳn với dáng vẻ năm xưa, ta trêu chọc nàng liền đỏ mặt, quả là hai người khác biệt. Gan dạ cũng lớn hơn nhiều, lại dám cả gan ép cung. Lưu Thái Hậu, bệ hạ vốn dĩ đều kính trọng triều thần, sao có thể sát hại dân lành? Lưu tỷ tỷ, hôm nay hồ nhân vây thành, chúng ta là người một nhà, chớ nên nội chiến. Người chết không thể sống lại. Gai gia chỉ mong bệ hạ nhớ đến việc Ai gia hầu hạ tiên đế, đã dâng nửa đời thanh xuân, ban cho ca ca một danh phận, đanh phận. Lưu hoàng hậu muốn danh phận gì? Nay vậy, tâu bệ hạ là thái sử lệnh, quan thất phẩm, tuy quan chức chẳng cao, nhưng nhờ ngòi bút trong tay, các bậc đế vương đều phải nể mặt đôi phần. Ấy viết, Quốc Cửu bị loạn dân sát hại, yên ngang tuẫn quốc, và thỉnh bệ hạ trừng trị loạn dân kinh thành, để làm gương răn đe. Bệ hạ chứng giám tại đây, ghi vào sử sách chính thống. Nhạn qua để long, người qua để tiếng. Thì ra Lưu Nga này để tâm là đến huynh trưởng của nàng và thể diện của Lưu gia. Theo Đại Ngụy sử luật, việc này cần có ngữ bút châu phê của bệ hạ. Ai gia đã sớm chuẩn bị rồi. Đưa bút cho bệ hạ. Bệ hạ, Lưu Thái Hậu cũng chẳng cầu gì nhiều, chỉ là một hư danh trong sử sách mà thôi. Người chỉ cần một nét châu phê là có thể tránh được một cuộc chính biến trong cung. Đây là một giao dịch có lợi. Thái sử lệnh. Trước khi đó, trẫm muốn xem sử lục chính thức của Đại Ngụy trong 2 năm qua. Tuân chỉ. Đại Ngụy Kiến An năm thứ 5. Đại Ngụy Hiếu Vũ Đế xuất binh mạc Bắc, thân tiên sĩ tốt, chém 8 vạn hồ lỗ, trúng tên, trúng gỗ lăng mà băng hà. Đại Ngụy Bình Lỗ Nguyên Niên, đại chiến Lương Châu, 3 vạn binh sĩ tử chiến 45 ngày, lương thảo cạn kiệt mà vong, không một ai bị bắt sống. Đại Ngụy Ngự Hồ năm thứ 2, Cửu Long Tuẫn Quốc, hàng triệu hài cốt. Cái gọi là thiên tử chết vì xã tắc, tướng sĩ chết vì gia quốc, trong sử sách cũng chỉ vỏn vẹn vài dòng. Lưu Thái Hậu, ngươi hãy nói cho trẫm hay, dựa vào đâu mà tên huynh trưởng hỗn xược của ngươi lại xứng đáng được ghi vào sử sách Đại Ngụy, 2 chữ Tuẫn Quốc này? Thái sử lệnh, thần có mặt, ghi lại. Năm Hiếu Xương thứ 2, tháng Giêng, triều Đại Ngụy Cửu Phụ Lưu, huynh trưởng của Hiếu Vũ Thái Hậu, vì giàu mà bất nhân, ngồi nhìn kinh thành bị diệt vong mà chẳng màng, lại thừa cơ quốc nạn mà phát tài. Thiên tử Đại Ngụy đã tự tay giết chết tên gian tặc này để biểu lộ chí bất khuất, một chữ cũng không được sửa. Thái sử lệnh, nếu ngươi dám viết như vậy, bản cung sẽ chém đầu ngươi. Vậy thì Thái Hậu, Lưu Thái Hậu đây là thực sự muốn phế đế. Lưu Thái Hậu thật là xem thường đám nữ nhân này quá rồi. Lưu Nga này xem ra đã chuẩn bị chu toàn. Bệ hạ, lão nô mạng già này cũng miễn cưỡng cầm chân được vài kẻ, xin bệ hạ mau cầm thiên tử kiếm xông ra khỏi vòng vây. Trẫm cứ ngỡ là chuyện gì to tát lắm, chẳng qua là chính biến, làm phản thôi mà. Bệ hạ, nàng ta muốn phế ngôi hoàng đế của người đó. Lưu Nga, ngươi là hoàng hậu của hoàng huynh trẫm, là thái hậu của trẫm. Trẫm không muốn động thủ với ngươi. Hãy ngoan ngoãn trở về chốn cũ. Ngươi quá đổi ngang ngược. Ai gia kính ngươi là hoàng đế, đã nhiều lần nhượng bộ, không bắt ngươi nhận lỗi, chỉ muốn ban cho huynh trưởng của Ai gia một danh phận tốt đẹp sau khi mất. Ngươi đến điều này cũng không chịu nhượng bộ. Đây đều là do ngươi bức ép, bắt lấy.
Ai gia đối đãi với các ngươi không tệ, Ai gia muốn các ngươi trung thành với Thái hậu, chứ không phải hoàng đế. Thần xin lỗi Thái hậu, người ấy ban thưởng quá hậu hĩnh. Nguy cơ bức cung đã được giải. Kẻ chủ mưu Lưu Nga này, hãy cởi y phục này ra. Cởi cái này ra, bên trong sẽ không còn gì nữa. Lại đây. Tiểu Nga biết lỗi rồi. Tiểu Nga. Xuyệt, lại đây. Tiểu Nga. Bệ hạ và Lưu Thái hậu lại có mối quan hệ như vậy sao? Trời ơi! Hoàng cung thật là hỗn loạn. Cái tên Nguyên Tử Minh đáng chết này, đến cả Lưu Thái hậu cũng là mối tình đầu của hắn. Còn bao nhiêu mối tình đầu nữa mà ta chẳng hay. Trẫm vừa ban bố lệnh sát hồ này, mới một buổi sáng đã có hơn 30 kỵ binh hung nô bị giết. Công tử, chẳng phải ngài còn 10 vạn giáo chúng Thái Bình giáo sao? Cộng thêm dân chúng kinh thành, được vũ trang. Tổng cộng cũng có 10 mấy vạn người. Ồ, lại thêm một vạn cấm quân nữa, có thể đánh được. Giáo chúng Thái Bình giáo tuy đông đảo, nếu gặp phải kỵ binh hung nô, é rằng chỉ là lấy trứng chọi đá mà thôi. Bệ hạ, Cẩm y vệ chỉ huy sứ Lư Bân cầu kiến, cho hắn vào. Tuyên Lư Bân vào điện. Bệ hạ, tiền tuyến cuối cùng cũng có một đội quân trở về. Cái gì? Tiền tuyến Đại Ngụy ta còn có người sống sót sao? Đại Ngụy tuyên uy tướng quân Độc Cô Tín dẫn 3.000 hắc kỵ trở về cứu viện kinh sư. 3.000 hắc kỵ. Đối với Đại Ngụy lúc này, quả là như tuyết trung tống than vậy. Độc Cô tướng quân đang ở đâu? Bẩm, hiện đang ở ngoài điện, còn không mau thỉnh vào. Tuyên Độc Cô Tín tướng quân tiến điện. Hắc kỳ phó đô thống. Độc Cô Tín tham kiến bệ hạ. Độc Cô tướng quân mau mau bình thân. Độc Cô Tín to gan. Bệ hạ cách đây không lâu vừa ban bố sát hồ lệnh, hiệu triệu thần dân kinh thành cùng Đại Ngụy tồn vong. Ngươi vừa về kinh đã phủ nhận thánh ý của bệ hạ, rốt cuộc có ý đồ gì? Khoan đã. Độc Cô lão tướng quân ngày ngày nơi tiền tuyến xông pha huyết chiến, hẳn là biết rõ hơn trẫm kẻ chim lồng này. Lão tướng quân, ngài cứ nói đi, vì sao trẫm phải triệt binh dời đô? Ngoài kinh thành, ngoài số quân sẽ đến kinh thành ngày mai, còn có 5 vạn quân hung nô, 6 vạn kỵ binh tiên ti, 7 vạn quân nhu nhiên, 8 vạn quân đột quyết, chúng đang tiến về hoàn thành. Tiếp tục, bệ hạ, 4 nước hộ nhân này đang giao tranh vì vận mệnh quốc gia. Để chuẩn bị cho trận chiến này, họ đã mất hàng chục năm. Thì đã sao? Nam Nhi Đại Ngụy ta, ai mà chẳng địch được 100 người. Lư thống lĩnh, ngoại địch lớp lớp không ngừng. Thiết kỵ Đại Ngụy ta, chém mãi không hết. Bệ hạ, nay kinh thành không còn binh lính để dùng. Giờ chúng ta hãy dời đô. Há lẽ còn có ngày Đông Sơn tái khởi chăng? Dời đô ư? Trẫm, vị Đại Ngụy hoàng đế này chẳng phải chỉ còn lại một nửa sao? Chẳng đi, cũng chưa chắc đã thua. Trẫm muốn tại kinh thành này đánh một trận đại thắng lẫy lừng, một trận thắng chưa từng có. Bệ hạ, thần xin mạo muội tâu rằng Đại Ngụy ta nào có phần thắng. Độc Cô lão tướng quân không cần nói thêm nữa. Ngày mai, trẫm sẽ ban cho 5 vạn quân hung nô này một bất ngờ, khiến chúng có đi mà không có về. Trẫm muốn ban cho bọn chúng một phen kinh hãi, để chúng thấu hiểu Đại Ngụy thần thánh bất khả xâm phạm. Bệ hạ, thần nguyện cùng bệ hạ đồng sinh cộng tử. Thôi được rồi, trẫm có việc phải đi trước. Nhãn lồng trên ngự án này, các khanh cứ tự nhiên dùng. Thanh Điểu, ngươi nghĩ ta có nên giữ vững nơi đây không? Công tử nói gì, Thanh Điểu đều nghe theo. Dẫu cho kinh thành có thất thủ, Thanh Điểu cũng sẽ liều mình hộ tống công tử thoát khỏi vòng vây. Ngươi cũng cho rằng ta không địch nổi bọn hồ, không giữ nổi kinh thành ư? Công tử à, đó là mấy mươi vạn kỵ binh hồ nhân đấy. Chớ nói chi công tử, dù là binh tiên sát thần có đến, cũng phải ngoan ngoãn quỳ xuống mà dập đầu cầu xin bọn hồ tha mạng thôi. Ngươi đó, chẳng có chút tiến bộ nào cả. Người như vậy, đêm nay hãy tìm các tỷ tỷ ở Minh Ngọc Phường đi, đừng tìm ta. Những kẻ tầm thường đó sao có thể sánh cùng nàng được. Về Minh Ngọc Phường, ta sẽ cho ngươi xem một vật. Vật này có thể lui binh. Danh sách các phu nhân quyền quý. Cái tên thật kém nhã nhặn, vừa nhìn đã biết là do công tử đặt. Chẳng trách năm xưa, quốc công gia vì người thi cử đã tìm mọi mối quan hệ, mà người vẫn không đỗ đạt. Ngươi biết cái gì chứ? Đây gọi là ẩn mình chờ thời. Chỉ tiếc thay, cái hình tượng tạo ra để mưu phản này chẳng cần dùng đến.
Vậy công tử, chỉ dựa vào danh sách các vị phú nhân này, tìm vài vị phú nhân là có thể cứu vãn kinh thành ư? Chốc lát nữa ngươi sẽ rõ. Tìm được rồi. Trang phục tộc Tiên Ti. Ngươi là hộ nhân. Đại ngụy các ngươi tự xưng thiên triều, xứ sở lễ nghi, mà lại vô lễ đến thế. Ta còn chưa hỏi ngươi đâu. Dám đến lãnh địa đại ngụy ta mà làm càn. Chẳng phải công tử nhà ngươi đã mời ta đến đây sao? Thanh Điểu, lui xuống. Lui xuống. Thác Bạc Lan Tâm, thôi đi là vừa. Ta gọi nàng đến đây chẳng phải để gây gổ. Nguyên Lan, chúng ta đã mấy năm không gặp. Chàng chẳng còn gọi thiếp là A Lan nữa. Thiếp vẫn là mối tình đầu của chàng mà. Phiền phức quá. Nữ nhân Tiên Ti này cũng là mối tình đầu của công tử sao? Nguyên Lan, đáng ghét. Hôm nay ta triệu ngươi đến, không phải vì tình xưa nghĩa cũ. Ta muốn hỏi ngươi, bộ tộc Tiên Ti các ngươi thật sự muốn cùng các bộ tộc hồ khác công phá kinh thành sao? Ngươi hỏi việc này làm chi? Dù ta có chiếm được kinh thành, với mối giao hảo giữa ta và ngươi ở kinh thành vẫn có thể sống an nhàn phú quý, tiêu dao tự tại. Có gì mà phải bận tâm? Ồ, ta nghe nói đại ngụy các ngươi có một vị tân đế vừa đăng cơ. Vị hoàng đế này vừa lên ngôi liền tiêu diệt hàng ngàn kỵ sĩ hung nô của Hồ Diên Tông bậc. Ngươi nói xem, chuyến Nam Hạ này, nếu ta có thể bắt được vị chân long của đại ngụy các ngươi, thì đó há chẳng phải là một việc mỹ mãn sao? Phụ thân hắn là quốc vương, sở hữu một quốc gia, há chẳng phải là một phú bà sao? Nếu ta không lầm, công tử từng nói, mỗi một phú bà ở đây đều là cố nhân của ta. Các vị hồng nhan tri kỷ của công tử rốt cuộc là hạng người nào vậy? Ngươi chính là tân đế của đại ngụy ư? Chẳng lẽ không giống sao? Ta đã biết, người mà ta, Thác Bạc Lan Tâm, đã để mắt tới, làm sao có thể là một kẻ lông bông, người Hán được. Nguyên Lan, nếu như chàng cùng thiếp kết duyên, hậu duệ của chúng ta nhất định sẽ là bậc đế vương hoàng mỹ nhất. Đừng nói những lời vô nghĩa ấy nữa. Hôm nay ta gọi ngươi đến đây chính là để hỏi ngươi, với thân phận công chúa Tiên Ti, ngươi có thể khiến 10 vạn kỵ binh Tiên Ti đang vây kinh thành rút quân chăng? Rút quân? Mấy năm nay, kỵ sĩ Tiên Ti ta tử thương không dưới mấy mươi vạn người. Này, bệ hạ chỉ một lời rút quân, liền muốn 10 vạn kỵ sĩ Tiên Ti ta đều phủi mông bỏ đi ư? Đây há chẳng phải là một cuộc giao dịch bất hợp lý sao? Dù cho các ngươi có công phá được kinh thành, cũng sẽ vì 4 nước hồ chia chác không đều, mà đại chiến chi bằng hiện tại toàn thân mà lui. Vả lại, ngươi cũng chẳng muốn dũng sĩ của mình chết nơi kinh thành này đâu nhỉ? Vậy, hoàng đế bệ hạ, ngài muốn gì đây? Trẫm muốn cùng các ngươi, người Tiên Ti, kết minh. Giờ đây, trong hoàng thành, toàn là kẻ già yếu bệnh tật. Ngươi lấy gì mà kết minh với chúng ta? Hay là đêm nay, ngươi hãy đến phòng ta làm nam sủng. Hầu hạ ta thật tốt. Xoa bóp chân cho ta, nếu ngươi hầu hạ ta chu đáo, ta sẽ cân nhắc. Nếu ngươi không chịu kết minh, vậy thì chiến. Đại ngụy ta có đủ sức tiêu diệt 10 vạn kỵ binh Tiên Ti các ngươi không? Ngươi cứ thử xem. Công tử, ô nhân này đang vây thành, ngươi lại đánh công chúa của họ. Nguyên Lan, không ngờ sau khi lên ngôi hoàng đế, ngươi đánh người càng thêm oai phong. Thật đáng ngưỡng mộ. Đây là hạng người gì vậy? Bị đánh mà vẫn vui mừng đến thế. Ngươi có sở thích gì đặc biệt chăng? Muốn kết minh cùng ta cũng chẳng phải không thể. Nhưng mà, ta cần xem xét thực lực của các ngươi. Nếu như ngày mai, các ngươi có thể chống đỡ cuộc tấn công của hung nô, thì ta sẽ rút 10 vạn kỵ sĩ Tiên Ti của ta khỏi kinh thành. Hơn nữa, ta còn có thể giúp đại ngụy các ngươi thu hồi đất đai đã mất. Thành giao. Được. Hậu hội hữu kỳ. Chớ có chết. Công tử, vừa rồi người thật là to gan quá đổi. Sao người dám tác công chúa của một nước? Người Tiên Ti vốn là như vậy. Trong xương cốt bọn họ đều sợ kẻ mạnh. Nếu lúc này ngươi nhún nhường, bọn họ lại càng cho rằng ngươi dễ bắt nạt. Vậy công tử,
Người vừa nói có thể tiêu diệt người tiên ti. Là thật sao? Đương nhiên là giả rồi. Cái gì? Cái gì? Thanh Điểu, hãy ghi nhớ một điều. Thân phận nơi xứ người, tự mình định đoạt. Nàng ta đâu hay, đại ngụy ta có thực lực ra sao? Bởi vậy, bất luận ta nói thế nào, nàng ta nào dám khinh suất chất vấn. Công tử, ngài quả là trí dũng vô song. Công tử, sao ngài vẫn chưa rời đi? Ngươi cứ đi trước. Khiến ta sợ đến chân tay bủn rủn. Phía trước chính là kinh thành rồi. Bọn ngụy nhân này lại dám bắt giữ ta, đầu người hung nô chất thành kinh quan. Ta, Hồ Diên Lâu Thất, nhất định sẽ khiến chúng nợ máu phải trả máu. Lần xuất binh này, ta đã mang theo 5 vạn thiết kỵ hung nô. Chớ nói một kinh thành, dẫu 10 kinh thành cũng chẳng đáng ngại. Chỉ là không hay, trong kinh thành đại ngụy kia, rốt cuộc đã tích trữ bao nhiêu binh mã. Người ngụy, chớ hoảng sợ, đây là nội ứng ta đã sắp đặt trong đại ngụy. Bố phòng binh lực kinh thành đại ngụy, hắn đều tường tận. Nô tài xin kính cẩn nghênh đón vương sư. Nô tài mong sao, mong trăng, cuối cùng cũng đợi được đại quân hung nô. Tình hình kinh thành, hãy nói thật, hoàng đế kia, đầu óc hồ đồ, đã bỏ mặc toàn bộ ngoại thành và hoàng thành, gom 10 vạn binh lực duy nhất, rút về cung thành. Vậy 10 vạn quân ngụy ấy chiến lực ra sao? Có bao nhiêu kỵ binh? Trong 10 vạn quân ngụy ấy, có 10 vạn là quân Thái Bình xuất thân từ thảo giả, vạn binh còn lại là dân thường chiêu mộ tạm thời, hầu như không có kỵ binh. Duy độc Cô Tín có 3.000 hắc kỵ. 3.000 hắc kỵ dưới trướng hắn, chẳng đáng bận tâm. Nguyên soái, tiểu tướng nguyện lĩnh mệnh, xông vào kinh thành, giết sạch không còn một mống. Được. Hãy nhớ kỹ, phàm là người gặp phải, bất kể nam nữ già trẻ, hễ là người ngụy, nhất luật tru diệt. Giết. Bệ hạ, Hoàng thành đã thất thủ. Nguyên cấm quân tả vệ tướng quân Tào Hưu đã vì nước vong thân. Cái gì? Bệ hạ, thiết kỵ hung nô vừa rồi ở ngoại thành kinh đô đã tiêu diệt một đạo quân Cần Vương, chém đầu hàng ngàn người. Bệ hạ, thiết kỵ hung nô đã áp sát thành. Bệ hạ, thần nguyện dẫn tàn binh cẩm y vệ, mở đường máu cho bệ hạ thoát thân. Nếu bệ hạ dời đô về phương Nam, tạm thời bỏ kinh thành, đại ngụy ta vẫn còn cơ hội. Bệ hạ, 3.000 hắc kỵ của độc Cô Tín cùng 10 vạn đơn chúng kinh thành vũ trang, vì sao đến giờ vẫn chưa xuất hiện? Bệ hạ, hung nô có 5 vạn thiết kỵ, mà quân ta chỉ có 1 vạn bộ binh, làm sao mà đánh đây? Thanh Điểu, pha một ấm bích loa xuân mà trẫm yêu thích nhất mang tới đây. Cái gì? Bệ hạ, giờ này sao còn tâm tư uống trà? Truyền lệnh của trẫm, kiên cố giữ thành. Không. Mở cổng thành. Đã. Dã chiến. Là loại dã chiến mà công tử chơi với thiếp lần trước sao? Dã chiến này không phải dã chiến kia. Bẩm tướng quân, binh sĩ đại ngụy bỗng nhiên mở cổng thành, đoán rằng chúng muốn giao chiến nơi đồng, không mong quạnh với quân ta. Dã chiến ư? Thật là không biết tự lượng sức mình, dùng bộ binh mà dám dã chiến với kỵ binh trọng giáp của ta ư? Chẳng khác nào tự tìm đường chết. Truyền lệnh của ta, xông thẳng vào thành, lấy đầu chó của hoàng đế đại ngụy. Rõ. Thanh Điểu, ai cho ngươi bỏ muối vào trà của ta? Ta thích uống vị nguyên bản, đừng thêm thắt hương vị lung tung. Bệ hạ, xin hãy mau rời khỏi đây. Người chưa từng thân chinh nơi xa trường, chưa biết sự lợi hại của thiết kỵ hung nô. Trẫm nói không sao là không sao. Hãy đợi thêm chút nữa. Đến rồi. Bệ hạ, chúng thần đã làm theo ý người, dùng đại phủ chặt vào chân ngựa của địch. Kỵ binh hung nô kẻ ngã ngựa đổ, quân ta vẫn giữ vững phòng tuyến. Trẫm đã nói mà. Chỉ là hạng trọng giáp kỵ binh, chẳng có gì đáng sợ cả. Ta thân là kẻ xuyên không, dẫu không có hệ thống, cũng đã dùng cơm hiện đại hơn 20 năm. Đầu óc này há chẳng phải vô dụng. Bệ hạ quả là chiến thần tái thế. Chẳng hay chiến pháp này là, đây là bộ binh trọng giáp trẫm đặc biệt, chế tạo để khắc chế hung nô.
Trẫm gọi đó là bối quỷ quân. Tuy không sánh bằng bối quỷ quân của Nhạc Gia quân, nhưng đối phó hung nô vẫn dư sức. Thế nào, bệ hạ, có chuẩn không? Chuẩn rồi. Truyền lệnh xuống. Bệ hạ đã phán rằng chỉ cần chư vị dũng mãnh giết giặc, đêm nay sẽ cho phép các vị thái hậu vì chư vị mà múa một khúc. Dạ. Sao vậy? Bùi muội muội là bị nhiễm phong hàn ư? Ta không rõ, trong lòng có cảm giác bất an khôn tả. Các tỷ muội, ta vừa như nghe thấy các tướng sĩ đang hô hào điều gì đó, bảo vệ thái hậu. Vì thái hậu nương nương, cái tên Nguyên Tử Minh này, chẳng lẽ lại nói lời hồ đồ gì chăng? Ví như ban thưởng chúng ta cho tướng sĩ. Thật là coi thường đại ngụy hoàng đế quá đổi. Không ngờ ngài ấy còn có thủ đoạn này. Nguyên soái, chi bằng trước tiên hãy rút quân, đợi viện binh tiên ti đến rồi hãy giao chiến. Đồ phế vật, chúng ta đến đây chính là để tranh công đầu, đợi viện binh tiên ti. Chẳng phải rõ ràng nói cho người ta biết chúng ta vô dụng sao? Hạ thần đã rõ, yếu cái nỗi gì? Tiếp tục đánh cho ta tổn thất nặng nề. Bọn chúng cũng chẳng khá hơn là bao, thành môn sắp bị phá vỡ. Vì sao hai vị không để bệ hạ tạm lánh đi để tránh mũi nhọn? Thanh Điểu cô nương, giờ này ngươi vẫn chưa nhìn ra ư? Nhìn ra điều gì? Ngươi thử nghĩ xem, có phải có một vị tướng lĩnh trọng yếu từ đầu đến cuối chưa hề lộ diện? Ôi chao, ngươi đừng có úp mở nữa, mau tâu rõ. Phó đô thống Hắc Kỵ độc cô Tín. Chẳng lẽ bẩm, một đội Hắc Kỵ đã xông vào cánh phải quân ta, toàn bộ kỵ binh đã bị đánh tan. 2.000 quân Ngụy này là để dụ quân ta vào bẫy. 3.000 Hắc Kỵ kia mới là hậu chiêu. Đáng chết, chỉ lo tiêu diệt đám quân Ngụy này mà quên mất 3.000 Hắc Kỵ của độc cô Tín. Nguyên soái, huynh đệ đã hy sinh quá nhiều, hãy hạ lệnh rút quân, chí ít cũng phải đợi Âu quân tiên ti đến tiếp viện. Càng rỡ. Đây là vương ấn của Đại Thiền Vu Hung Nô, ta phụng mệnh Đại Thiền Vu Hung Nô ban lệnh, phàm kẻ nào thối lui, trảm, trảm. Ta cùng hoàng đế Đại Ngụy không đội trời chung. Tỷ thực kích hư, tập trung binh lực vượt trội, công kích vào yếu huyệt của địch. Chẳng trách chư vị lại bình thản đến vậy. Thì ra còn có hậu chiêu. Trận chiến đã gần dứt, đã đến lúc kết thúc. Phùng Bảo, thần có mặt. Hãy truyền chiếu thư này xuống. Đây là bùa đòi mạng trẫm ban cho Thiết Kỵ Hung Nô. Bùa đòi mạng. Đây. Phùng tổng quản, viết gì vậy? Vậy ngươi hãy đọc cho mọi người cùng nghe. Phụng Thiên Thừa Vận, hoàng đế chiếu viết, kể từ hôm nay, phàm những ai nguyện gia nhập quân Ngụy vì nước tận trung sẽ được ban thưởng tùy theo công trạng lớn nhỏ, ban thưởng quan chức, tước vị, đất đai, giết 5 tên hồ nhân, phong chính cửu phẩm, giết 100 tên hồ nhân, phong tòng ngũ phẩm. Cao nhất có thể đạt đến tam phẩm Kim Ngô Vệ đại tướng quân, nhị phẩm tham tri, thưởng bổng lộc tính riêng. Khâm thử. Bệ hạ, phần thưởng này của người há chẳng quá khích sao? Huống hồ kinh thành giờ đây, ai ai cũng tự lo thân, liệu có hữu dụng chăng? Quốc nạn lâm đầu, bất luận là chiếu chỉ nào, đều chẳng quá đáng. Còn về việc có hữu dụng chăng, chư vị sẽ sớm rõ. Phùng Bảo, lập tức truyền chiếu thư khắp kinh thành. Những người còn lại theo ta xuất cung, đi gặp gỡ thống soái Hung Nô kia. Thật đáng tiếc, dẫu các ngươi kiên cường lắm, nhưng kẻ thắng cuộc cuối cùng vẫn là Hung Nô chúng ta. Kinh thành này đã thuộc về chúng ta rồi. Huynh đệ ta ơi, giết một tên Hung Nô, thưởng 10 lạng bạc. Giết. Giết. Mười lạng bạc đã có, tiền sính lễ, tiền cất nhà đều có cả. Giết. Điên rồi. Người nước Đại Ngụy đều điên cả rồi. Rút. Ôi, đợi ta với. Đợi ta với, bọn tiểu tử các ngươi. Lát nữa ta sẽ giết sạch các ngươi. Bọn tiểu tử, chạy đi. Viện binh tiên ti đâu? Họ hẳn đã đến kinh thành rồi chứ. Nguyên soái đã phái 5 đợt người đi rồi, nhưng vẫn bặt vô âm tín. Con tiện tỳ này quả là cố ý. Ta nghĩ ả ta chỉ muốn tranh công bắt rồng mà thôi.
Đây là nơi nào? Nguyên soái, đây là thanh lâu đệ nhất kinh thành. Minh Ngọc Phường. Thanh lâu ư? Đúng vậy. Nơi ngài ưa thích nhất. Ôi chao! Ta nghĩ rằng, bên trong ắt hẳn toàn là những tàn hoa bại liễu vô dụng. Đi thôi huynh đệ, cùng ta vào xem sao. Đi. Thanh lâu. Ngươi cố ý mai phục ta ở đây sao? Không hẳn vậy. Chỉ là tình cờ đến đây giải sầu. Không ngờ lại trùng hợp đến vậy. Đại nguyên soái, có muốn lên đây uống một chén không? Ngươi đi đi. Nguyên soái, đã lục soát quanh đây, không phát hiện quân Ngụy mai phục. Ồ, vậy thì tốt. Hoàng đế Đại Ngụy, ngươi nói ngươi không mang theo một binh một tốt, lại dám chạy đến nơi này. Thật là trời giúp ta hung nô. Nếu hôm nay ta giết ngươi, thì toàn bộ quân Ngụy trong kinh thành sẽ như rắn mất đầu, không đánh mà tan. Lôi tuy vậy, nhưng ngươi chẳng thể giết được trẫm. Vả lại, trẫm muốn ngươi phải bỏ mạng tại đây. Thật ngông cuồng. Chết đến nơi rồi còn dám khoác lác. Thanh lâu lại nuôi tử sĩ, quả là độc đáo thay. Đáng tiếc thay, nhân số quá ít ỏi, đủ để lấy mạng ngươi rồi. Đồ không biết trời cao đất dày. Đại nguyên soái của chúng ta là dũng sĩ số 1 của hung nô, từng chém giết 7 viên đại tướng, 25 tham tướng của các ngươi. Kẻ mà các ngươi gọi là roi da hung nô chính là đại nguyên soái của chúng ta. Năm xưa, Ngũ Long Đại Ngụy với thần lực trời ban cũng đã bỏ mạng dưới tay ta. Mà nay, chỉ với vài nữ nhân yếu ớt bên cạnh ngươi, cùng một cây đàn rách nát, ngươi đang muốn mua vui cho bản soái ư? Đừng vội. Đợi khi ta công phá hoàn thành, chiếm đoạt chính vị thái hậu, sẽ bắt ngươi quỳ bên cạnh mà hầu hạ, để ngươi tận mắt chứng kiến bản soái sẽ làm gì. Hành hạ các tẩu tẩu của ngươi đi. Đến lúc đó, ta sẽ cho ngươi đàn ca múa hát, để mua vui cho ta vậy. Trẫm đang tiễn tang cho ngươi đó. Thanh điểu. Bột mì đâu? Rõ. Bột gì? Thứ gì vậy? Vô học thật đáng sợ. Hô Diên đại nguyên soái, kiếp sau hãy đọc sách nhiều hơn. Đây gọi là nổ bụi. Nổ. Công tử, đây cũng là binh pháp. Đây là khoa học. Bệ hạ, Tam Hỷ Lâm Môn, Đại Hỷ A, hung nô hay tinh chủ soái tử trận đã kinh hồn bạc vía, đại quân liền rút lui 30 dặm. Quân tiên ti hay tinh này liền rút lui 50 dặm. Thế vây hãm kinh thành đã phá giải. Bệ hạ thánh minh, nàng Thác Bạt Lan Tâm này quả là giữ lời. Ngươi nói Tam Hỷ Lâm Môn, vậy 3 điều hỷ ấy là gì? Tam hỷ chính là tể tướng Kim binh bộ thượng thư triều trước Bùi Tế đã dẫn theo vạn quân đến ngoại thành kinh đô tiếp viện, xin bệ hạ mở cửa thành cho quân vào. Trời không diệt Đại Ngụy ta. Bệ hạ, Bùi đại nhân là phụ thân của Bùi thái hậu, là tể tướng do tiên đế đích thân bổ nhiệm. Lưu chỉ huy sứ lập tức truyền lệnh cẩm y vệ mở cửa thành. Kẻ nào tự ý mở cửa thành, tru di tam tộc. Lão nô đáng chết, chớ nên vượt phận, đoán mò thánh ý. Đứng dậy đi. Tạ bệ hạ. Trẫm hỏi các khanh, vì sao Bùi tướng này chẳng đến sớm, chẳng đến muộn, lại cố tình xuất hiện đúng lúc trẫm vừa đánh lui hung nô? Chẳng lẽ trùng hợp đến vậy? Các khanh dám chắc rằng hắn đến để tiếp viện, chứ không phải để làm phản sao? Không đến nỗi vậy đâu. Bùi Tế vốn một lòng trung thành với tiên đế, đó là với tiên đế.
Nếu hắn chẳng chịu nhận trẫm là tân đế, thì phải liệu tính ra sao đây? Điều này, tâu bệ hạ, hiện thời kinh thành vẫn còn hiểm nguy. Ngoại tộc có thể tiếp tục tiến công bất cứ lúc nào. Nếu không có đại quân tiếp viện, Đại Ngụy vẫn khó lòng giữ vững. Tuyên Bùi Tế vào cung, không được mang theo một binh một tốt. Bệ hạ, nếu Bùi Tế kháng chỉ, từ chối nhập điện, hai quân ắt sẽ khó tránh khỏi giao tranh. Quân ta binh ít, khó lòng thắng được. Trẫm nào có nói dùng thánh chỉ tuyên triệu. Phùng bảo, ngươi hãy đi tìm Bùi Thái hậu, mượn danh nghĩa của bà ấy mà ban một đạo ý chỉ, mời phụ thân của bà ấy đến từ Ninh cung của Bùi Thái hậu. Ồ, thì ra là vậy. Lão nô đã hiểu. Bùi Tế chưa chắc đã chịu nhận tân hoàng, tuân lệnh. Còn nữa, ngoại loạn đã dẹp yên, đã đến lúc khôi phục chế độ của Đại Ngụy ta rồi. Hãy đem những kẻ trong thành ngoài thành, những kẻ tam công cửu khanh này, ấy triệu hết vào đây cho trẫm. Bằng không, buổi thiết triều này đến một người cũng không có, còn làm cái gì mà hoàng đế nữa. Thuộc hạ xin tuân lệnh. Bùi tướng nhận chỉ. Lão thần lĩnh chỉ. Cung tiễn tổng quản. Lão phu vừa đi Giang Nam mộ binh, chưa đầy 1 tháng thì tiên đế băng hà. Tân đế sao lại là Nguyên Tử Minh? Cái tên công tử ăn chơi lêu lỏng đó. Bùi tướng, điều này đối với chúng ta mà nói chưa hẳn đã là chuyện bất hảo. Tân đế vừa đăng cơ chưa lâu, cần lắm sự phò trợ của Bùi tướng. Nếu Bùi tướng lúc này nhập kinh, chẳng những được ưu đãi, mà còn có thể thăng quan tiến tước thêm nữa. Tiên đế khi đăng cơ đã phong ta làm tướng phụ. Thế nhưng giờ đây, chức tướng phụ đã không còn thỏa mãn được ta nữa. Bí của Bùi tướng là: quân sư xem, lão phu có tướng đế vương chăng? Không. Trẫm đã đổi ý rồi. Trẫm muốn cùng Bùi tướng ôn lại chuyện xưa. Trẫm bảo đảm hắn sẽ ngoan ngoãn giao binh quyền. Giao cho trẫm. Tru diệt quyền quý, giết quốc cửu, diệt hung nô. Nguyên Tử Minh vốn là kẻ ăn chơi trác tán, lại có được hùng tài đến vậy. Theo ta nghĩ, ngài đã là quốc trượng tể tướng, đã ở trên vạn người, không cần thiết phải tự mình mạo hiểm. Các ngươi muốn làm gì? Ta là đương kim tể tướng, đương kim binh bộ thượng thư, là phụ thân của Thái hậu. Bùi đại nhân, gần đây trời trở lạnh. Cảm lạnh thì chẳng hay chút nào. Kẻ nào cả gan như vậy? Đây là chân long chí lực, còn hùng vĩ hơn cả long khí của chính vị tiên đế. Bệ hạ, Bùi đại nhân đây là làm sao? Sao lại sợ trẫm đến vậy? Phải chăng là sợ trẫm sẽ đoạt mạng ngươi tại đây? Không có chuyện đó, lão thần tuyệt đối không có ý đó. Bùi đại nhân, đây là lần đầu tiên diện kiến trẫm sao? Trẫm có đế vương chi tướng không? Lời này, chuyện ấy đã thấu tai người rồi. Trong quân có kẻ là người của hoàng thượng. Trẫm hỏi ngươi đó. Bệ hạ, người mang dáng rồng phượng, khí chất trời ban, là tướng đế vương ngàn năm có một. Vậy ư? Có Bùi tướng quân công nhận, lòng trẫm mới an tâm nhiều. Thế nhưng có kẻ tâu với trẫm rằng ngươi mang giáp vào cung, mưu đồ bất chính, khuyên trẫm nên trừ khử ngươi ngay tại đây. Bệ hạ, đây tuyệt nhiên là lời đồn vô căn cứ. Phụ thân thần đối với Đại Ngụy một lòng trung trinh. Bệ hạ minh xét. Lão thần Bùi Tế thọ ân quốc gia, há dám có ý đồ bất chính như vậy. Lần này mang binh là để tiến cống lễ vật cho bệ hạ. Vậy ra, mấy trăm giáp sĩ bên ngoài kia cũng là lễ vật dâng lên trẫm. Phải. Ngoài ra, thần còn mang theo 3 vạn tân binh, đều là tân quân thần chiêu mộ từ Giang Nam. Hổ phù tại đây, kính xin bệ hạ điều động. Bùi tướng có lòng rồi. Bùi tướng cùng Bùi Thái hậu đều là chí ái thân bằng, tay chân đồng bào của trẫm. Trẫm sao nỡ sát hại các khanh? Ắt hẳn có gian tiểu nhân từ đó mà ly gián. Bệ hạ thánh minh, mau mau đứng dậy đi. Bùi tướng, trời đã trở lạnh, hãy sớm về nghỉ ngơi. Khanh là cánh tay phải của trẫm, ngày sau còn trọng trách lớn lao. Vậy lão thần xin cáo lui trước.
Phùng Bảo, ngươi là nguyên lão chính triều, thấu rõ mọi việc trong triều. Ngươi hãy nói xem, trẫm lần này, vì sao không trực tiếp giết Bùi tướng? Lão nô cho rằng, bệ hạ muốn mượn sức quan văn, để thu xếp tàn cục sau chiến tranh, cân bằng triều chính. Sai rồi. Phùng Bảo, ngươi đã theo tiên đế bao năm, mà ngay cả tâm tư này của trẫm cũng không nhìn ra sao? Bởi vì ngươi chẳng nỡ giết tình cũ, phụ thân của Bùi Thái Hậu. Ái chà, câm miệng. Trẫm lệnh ngươi tra xét kho tàng trong kinh thành, đã tra xét đến đâu rồi? Bệ hạ, người chớ nói, lão già Bùi Tế này quả thật rất giàu có. Ngoài 3 vạn tân binh ra, trong kho tàng của hắn còn phát hiện số lượng lớn trà, lũa là, ngân khố và lương thực, đủ cho người Trường An chi tiêu vài tháng. Được. Lô Bân, thần tại, nay thành Trường An rồng rắn lẫn lộn, phần lớn đều là tân binh. Trẫm muốn khanh kiến lập một đội quân dã chiến có thể giữ vững uy quyền. Thần lĩnh mệnh. Theo cục diện hiện tại, chỉ cần thành lập một đội quân 5 vạn tinh binh cường tráng là có thể ổn định cục diện. 5 vạn người e là không đủ. Trẫm muốn lập một doanh tam quân, 10 vạn binh sĩ, 3.000 trọng kỵ binh, 3 vạn khinh kỵ binh hợp thành tam thiên doanh, lại còn phải có một đội trang bị hỏa khí, thần cơ doanh. Bệ hạ, hộ bộ hiện nay đã tính toán kỹ lưỡng, hết sức cũng chỉ đủ duy trì Trường An 4 tháng. Tiền lương đâu mà chế tạo cái gì? Tam đại doanh kinh sư này, chuyện này, hộ bộ chẳng phải rất giàu có sao? Hơn nữa, Bùi tướng lại mang theo nhiều thuế bạc như vậy. Bệ hạ, người trước đây đã ban bố sát hộ lệnh, treo thưởng trọng kim cho đầu người hung nô, tiền bạc đã bị bá tánh lĩnh gần hết rồi. Ai da, chỉ lo cái đầu mà quên mất cái đuôi, thả tù nhân ra. Bệ hạ, người đây là, trẫm đã để mắt đến bọn chúng rồi. Để mắt đến? Bệ hạ, nếu người không phải là có tật đoạn tụ, lại còn thích những tên đại hán hung tợn giết người. Nói càng, trẫm muốn bọn chúng vì nước mà giết giặc. Ban cho chúng 50 thanh đao, hãy nhớ, trẫm chỉ cần 50 người. Bệ hạ, người đang lập nên một đội quân như thế nào? 50 người này, không thuộc bất kỳ bộ phận hay quân đội nào, chỉ tuân theo hoàng mệnh. Hãy gọi bọn chúng là Ngụy Võ Tốt. Tuân lệnh, vi thần xin đi ngay. Nếu trang bị hỏa khí cho bọn chúng, cảnh tượng ấy vẫn cần chút ngân lượng để dựng nên 3 doanh trại này của ta. Tuy nhiên, trước đó, công tử, ngươi định làm gì? Bóc trần thân phận ta ư? Ta không cố ý. Bóc trần thân phận ta, khiến ta mất mặt. Muộn rồi. Tẩm cung của Cửu Thái Hậu này, trẫm tạm thời dùng trước vậy. Công tử đáng ghét, công tử xấu xa. Sao vậy? Chưa đủ sao? Phải thêm 2 nháy nữa. Thật khoan khoái thay. Ngươi là tiểu thái giám mới đến ư? Thủ pháp chẳng tồi. Học được ở đâu vậy? Nếu Thái Hậu nương nương ưa thích, trẫm có thể mỗi đêm đến xoa bóp vai cho nương nương. Bệ hạ, sao người lại đến đây? Nai gia là hoàng tẩu. Đừng bận tâm, Điệp Thái Hậu, trẫm chỉ thấy người đau lưng mỏi gối, muốn giúp người khuây khỏa đôi chút. Chẳng phải bệ hạ mấy ngày nay bận rộn chiêu binh mãi mã sao? Cớ sao lại có thì giờ đêm khuya ghé thăm tẩm cung của ai gia? Không vì cớ gì cả, chỉ là đột nhiên rất nhớ Thái Hậu. Ngươi nói bậy. Lời này ngươi cũng đã nói với mấy vị hoàng tẩu khác rồi. Thái Hậu, nếu người cứ nói như vậy, sẽ khiến trẫm đau lòng lắm. Ta còn lạ gì ngươi nữa? Nói đi. Có việc gì sao? Chỉ là đùa chút thôi. Điệp Thái Hậu minh triết như vậy, chắc hẳn ngươi đã thấu rõ tâm ý ta rồi chứ? Ngươi đã nhắm vào tiền bạc của ta, muốn Diệp gia ta xuất vốn cho ngươi sao? Phải. Hiện nay triều đình động loạn, phản tặc không sao kể xiết, ngoại bang lăm le như hổ đói. Đội quân của ngươi khó lòng thành hình. Điệp gia ta xưa nay không làm chuyện tổn thất. Điệp Thái Hậu cho rằng trẫm không thể thắng được bọn họ ư?
Phàm là công khanh trong triều, các dòng tộc thế gia, con cháu, môn khách của họ, người có tài, bất luận đích thứ, đều có thể căn cứ vào tài học, công tích mà triều đình ban cho quan tước tương ứng. Người do gia tộc tiến cử, cũng theo lệ này, đây chính là thôi ân lệnh của trẫm. Ai cho một thôi ân lệnh, đanh là thôi ân, thực là phân hóa. Ngươi muốn khiến các thế gia đại tộc kia tự mình phân liệt từ bên trong sao? Giờ đây, Thái hậu còn cho rằng trẫm sẽ bại sao? Ngươi muốn gì? Ít nhất 8 triệu lượng bạc, 1,5 triệu thạch lương thực, 1 triệu tấm lũa. Nguyên Tử Minh, ngươi chi bằng đi cướp đi. Ngươi đây là muốn vét sạch gia sản Diệp gia ta. Điệp Thái hậu, người xuất thân từ thế gia kinh thương, hẳn người phải hiểu rõ, việc đầu tư ắt sẽ có hồi báo. Số tiền này, trẫm sẽ không để Diệp gia các khanh chịu thiệt thòi. Vậy Diệp gia chúng ta có thể đạt được gì? Điệp gia các khanh đời đời kinh thương, giàu có khắp thiên hạ, thế nhưng, sĩ nông, công thương, thương nghiệp vẫn luôn ở bậc cuối. Trẫm có thể ban cho Diệp gia các khanh sự bình đẳng. Vẫn chưa đủ. Ta muốn bệ hạ hứa với ta thêm một điều kiện nữa. Khi đó, Điệp gia chúng ta nhất định sẽ hết lòng ủng hộ bệ hạ. Điều kiện gì? Cùng ta ôn lại mối tình đầu. Tiểu Diệp tử này, quả là biết cách làm giá. Trẫm ưng thuận. Trời đã không còn sớm. Bác hoàng tẩu, trẫm xin phép. Bác hoàng tẩu, cứ như thuở xưa, người ông ta dỗ ta ngủ. Ta biết ngay tiểu nha đầu ngươi sẽ chẳng dễ dàng buông tha ta. Nhẹ tay thôi, đáng ghét. Cấm vệ quân Tả Hữu Kim Ngô đại tướng quân, Độc Cô Tín cầu kiến bệ hạ. Tả Hữu Kim Ngô vệ đại tướng quân, há chẳng phải đây là một trong những chức quan cao nhất của cấm quân sao? Trẫm từ trước tới nay chưa từng phong chức vị này cho Độc Cô Tín, Phùng Bảo. Bệ hạ, é rằng là ta phong quan. Ta phong quan ấy là quan viên được trực tiếp bổ nhiệm, không qua lại bộ, cùng tư lễ giám. Hẳn là do Thái Hoàng Thái Hậu làm ra. Thái Hoàng Thái Hậu, đúng vậy, chính là mẫu thân của chính vị tiên đế. Triều đại Ngụy hiện nay, người có thể phong quan tước, ngoài bệ hạ ra, chỉ có Thái Hoàng Thái Hậu mà thôi. Xem ra Thái Hoàng Thái Hậu này cũng đang nhòm ngó trẫm đây. Ai cho ngươi, Độc Cô Tín, trẫm cứ ngỡ ngươi trung thành tận tụy. Tuyên hắn vào. Tuyên Độc Cô Tín tướng quân vào điện. Vi thần Độc Cô Tín khấu kiến bệ hạ. Độc Cô lão tướng quân phong thái càng thêm lẫm liệt, song trẫm lại thấy khanh sát khí đằng đằng. Bệ hạ và Thái Hoàng Thái Hậu là cha mẹ tái sinh của vi thần. Lão thần dẫu có gan óc lắm đất, cũng khó báo đáp vạn phần. Thật là một con chó tốt của Thái Hoàng Thái Hậu. Đến giả vờ cũng chẳng buồn giả vờ, lại dám đem lão yêu bà kia đặt ngang hàng với ta. Độc Cô lão tướng quân đến đây, có việc gì muốn tấu? Nghe nói bệ hạ muốn thành lập Ngụy Võ Hạ, lại còn biên chế ngoài cấm quân. Sao? Khanh có ý kiến gì? Lão thần cho rằng bất ổn. Hiện tại cấm quân Trường An ta đã có 5 vạn. Chẳng cần vẽ rắn thêm chân. Dùng những kẻ ô hợp để phò trợ Giang Sơn đại Ngụy ta. Đây là bôi nhọ thiên quân. Cũng dễ khiến cấm quân ta bất mãn. Thậm chí làm phản. Làm phản. Độc Cô lão tướng quân đang uy hiếp trẫm ư? Lão thần nào dám? Lão thần căn cứ sự thật mà đưa ra quyết đoán, cũng là đại diện cho ý nguyện của 5 vạn cấm quân. Xin bệ hạ thu hồi thành mệnh. Độc Cô lão tướng quân nói vậy cũng chẳng phải là không được. Tuy nhiên trước đó, trẫm muốn mời lão tướng quân lui ra cửa. Bệ hạ, Trương đại, kỳ thực lão thần
Ổn xược, lão phu là đại tướng quân Kim Ngô vệ Tả Hữu, đâu ra vô danh tiểu tốt, dám cả gan đánh lén lão phu. Ngụy Võ Tốt, Trương Đại, hiện là lữ soái kỵ binh Ngụy Võ Tốt của Đại Ngụy. Ngụy Võ Tốt, Độc Cô lão tướng quân, đây chính là đám ô hợp mà ngươi thường nói ư? Theo trẫm thấy, chúng hữu dụng hơn cấm quân nhiều. Chân long chi lực này quả thật mạnh hơn trong truyền thuyết gấp trăm lần. Chân long chi lực của bệ hạ lại tiến hóa rồi. Thôi được rồi, trẫm mai này còn phải xuất du, cần nghỉ ngơi sớm. Lão tướng quân cứ tự tiện vậy. Xuất du. Độc Cô lão tướng quân, xin mời ngài hồi phủ. Lư lão đệ, ngươi hãy nghe ta nói, ngươi chưởng quản Cẩm Y vệ, ta chưởng quản Cấm quân. Nếu hai ta cùng hợp sức, Đại Ngụy này, lão tướng quân, ngươi và ta đều là bề tôi của bệ hạ. Trong lòng Lư mỗ chỉ có hoàng thượng, chẳng có huynh đệ gì cả. Lư thị kia, rồi sẽ rõ. Độc Cô tính, uổng công ngươi nơi chốn quan trường trải bao năm tháng, làm sao thấu rõ thần uy của bậc thiên tử. Ngươi hãy tâu lên Thái hậu, ngày mai bệ hạ sẽ cùng bác hoàng hậu du ngoạn. Ngươi lại đây, ngươi hãy loan tin tức về kẻ nghiệt chủng kia cho bọn tiên ti và lũ hồ cẩu. Chúng tự khắc biết phải làm gì. Đế vương thật ghê gớm, chỉ trong mấy ngày ngắn ngủi đã dựng nên tam đại doanh, hơn hẳn tên con rể của lão phu nhiều. Tướng gia, vừa có tin báo về, bệ hạ trên đường du ngoạn trở về, gặp phải thích khách, sinh tử chưa rõ. Cái gì? Ở đâu? Bị kẻ nào ám sát? Tình hình ra sao? Tướng gia, giờ không phải lúc hỏi chuyện này. Có người thỉnh ngài vào cung một chuyến. Ai? Thiên tử gặp nạn. Ai còn lòng dạ nào thỉnh lão phu vào cung? Kẻ nào không muốn sống mà dám sai khiến lão phu? Là sinh mẫu của Cửu Long, lão Thái hậu. Lão Thái hậu chẳng phải đang ở đạo quán ăn chay niệm Phật sao? Thần Bùi tế bái kiến Thái Hoàng Thái hậu. Bùi đại nhân. Không đúng, nên gọi ngài là Bùi tướng. Chủ thượng tuẫn quốc, thần vô năng, lão thần khó thoát tội lỗi. Thôi được rồi, Bùi tướng, ngươi đứng dậy đi. Nơi Từ An tự này không có người ngoài, những lễ nghi chốn triều đình ngươi không cần dùng để đối phó với ai gia. Bùi tướng, chính người con của lão thân đều đã chết. Này, đứa nghiệt chủng, Bùi Sở Nhiên mang từ ngoài cung về cũng đã chết. Gai gia định phò tá một vị hoàng tộc huyết mạch mới lên ngôi, buông rèm nhiếp chính. Ngươi có bằng lòng phò tá ta chăng? Thái Hoàng Thái hậu, thiên tử chỉ là bị ám sát, chưa có điều gì minh bạch. Ngươi há chẳng quá vội vàng sao? Ắt hẳn là kẻ tập kích bọn họ là người tiên ti ẩn nấp gần Trường An thành. Đây, Thái Hoàng Thái hậu, người này, đây là Bùi tướng, vị tân đế mà ai gia tìm được. Có phải rất giống không? Thái Hoàng Thái hậu, đây chính là tội khi quân phạm thượng, tội tru diệt cả tộc đó. Khi quân, cái nghiệt chủng ấy đã chết dưới đao của người tiên ti rồi. Chẳng lẽ ngươi muốn Đại Ngụy vô chủ để mặc thiết kỵ của hồ nhân sang bằng kinh thành sao? Nhưng mà giả mạo thánh thượng. Bùi tế, ngươi hãy suy xét cho kỹ. Con gái ngươi là Thái hậu. Khi cái nghiệt chủng ấy còn sống, gia tộc họ Bùi các ngươi còn được bảo toàn. Hắn đã chết rồi, những quyền quý bị hắn tịch biên gia sản sẽ buông tha ngươi sao? Lão thần, ai gia chỉ cần buông rèm nhiếp chính, ngươi vẫn là tể tướng của ngươi. Ngươi ta liên thủ, cả Đại Ngụy này sẽ nằm trong tay chúng ta. Nếu không tuân theo, lão thần không dám. Lão thần nguyện tuân theo ý chỉ của Thái hậu. Bùi tướng quả nhiên thông minh. Còn ngươi nữa, Thái Hoàng Thái hậu, hãy nhớ thân phận của ngươi. Ngươi chỉ là một kẻ thế thân, một công cụ. Ai gia có thể khiến ngươi khoác long bào, cũng đủ khiến ngươi tan xương nát thịt, không trốn dung thân. Hãy giữ gìn lời ăn tiếng nói, đặc biệt là đối với chính con ả kia. Nguyên Lang thật sự đã gặp nạn rồi sao? Bảo bối Sở Nhiên, trẫm nhớ nàng biết bao. Nguyên Lang, chàng thật sự không sao chứ?
Thiếp nghe nói chàng bị ám sát, thiếp lo lắng đến chết đi được. Trẫm không sao. Vài tên thích khách hèn mọn, làm sao có thể tổn hại đến trẫm được. Đây không phải là mùi hương của Nguyên Lang. Bệ hạ, người, trẫm vô sự. Đảo lại Thái hậu. Mấy ngày không gặp, càng thêm diễm lễ. Chúng ta làm một nháy đi. Bệ hạ, hôm nay người có chút lạ thường. Lạ thường ư? Trẫm vừa từ Quỷ Môn Quan trở về, chỉ muốn làm một nháy. Có gì lạ thường đâu. Chỉ 2 phút là xong ngay, bệ hạ. Hôm nay ai gia bất tiện. Bùi Sở Nhiên, ngươi dám kháng chỉ ư? Trước đây ngươi nào dám, gọi thẳng tên ta, ngươi chỉ gọi ta là Tiểu Điềm Điềm. Trẫm. Tiểu Điềm Điềm. Ta chính là Nguyên Tử Minh đây mà. Nàng làm sao vậy? Chúng ta mau nghỉ ngơi thôi, ngươi câm miệng. Lời này từ miệng ngươi thốt ra, ta nghe thật ghê tởm. Ngươi điên rồi sao? Mau đặt kéo xuống. Ta chính là Nguyên Tử Minh, ngươi không phải. Nguyên Lang tuy có phần khinh bạc, nhưng chàng chưa từng nhìn ta bằng ánh mắt như vậy. Trẫm vừa bị thích khách ám hại, tính tình đại biến thì có gì lạ. Ngươi đừng lại gần. Người đâu? Có thích khách. Nha đầu thối. Không sao rồi, Nguyên Lang, chàng thật sự chưa chết sao? Bất khả, bất khả. Những tử sĩ tiên ti kia rõ ràng đã giết ngươi rồi, chỉ bằng bọn chúng mà cũng muốn giết trẫm sao? Nói, rốt cuộc là ai đã phái ngươi đến? Là Thái Hoàng Thái Hậu. Nếu ngươi giết ta, người cũng sẽ không tha cho ngươi đâu, trẫm biết. Trẫm cũng sẽ không tha cho người. Nàng sợ hãi sao? Người thật sự không sao chứ? Trẫm sớm đã biết lão yêu bà kia không an phận. Chuyến du hành này chính là để dẫn xà xuất động. Chẳng phải đã cắn câu rồi sao? Vậy cái giả mạo kia là sao? Nàng ta tưởng ta đã chết, bèn tìm kẻ thế thân hồng buông rèm nhiếp chính. Khải bẩm Thái Hoàng Thái Hậu, thời khắc đã đến. Bách quan đã tề tựu tại điện Phụng Thiên, chờ đợi bệ hạ lâm triều. Rất tốt. Đỡ Ai gia đi lâm triều. Ai gia muốn buông rèm nhiếp chính. Bệ hạ, long thể của người thật sự đã vô sự rồi sao? Trẫm vô sự. Đa tạ Bùi tướng quan tâm. Thái Hoàng Thái Hậu giá đáo. Hảo hí khai tràng rồi. Thái Hoàng Thái Hậu, người chẳng phải đang lễ Phật tại Từ An tự sao? Quốc triều đại tang, Thái Hậu lâm triều, chuyện này, trật tự. Bệ hạ ngộ thích, kinh hồn chưa định. Triều trung bất khả nhất nhật vô chủ. Tức nhật khởi, Ai gia sẽ phò tá bệ hạ. Thùy Liêm thính chính. Vì ngôi vị hoàng đế này, đến cả thể diện cũng không cần nữa sao? Thái Hoàng Thái Hậu, điều này không hợp tổ chế, được. Nếu đã như vậy, thì để Ai gia thay hoàng đế phân ưu. Bùi Tế, ngươi chủ trì việc mộ binh ở Giang Nam có công, gia phong thái phó. Thần đa tạ Thái Hoàng Thái Hậu. Quả là biết tùy cơ ứng biến. Để cầu phúc cho các tiên đế, cần xây dựng Hoàng Ân tự ở ngoại ô kinh thành. Thái Hậu, quốc khố trống rỗng, vừa trải binh đao, bách tính, đủ rồi. Chuyện này cứ thế định đoạt. Ngoài ra, Độc Cô Tính tướng quân mấy ngày trước có công cứu giá, tức khắc thống lĩnh 3 doanh quân kinh sư. Đoạt quyền. Thái Hậu, tuyệt đối không thể. 3 doanh quân là thân binh của bệ hạ, sao có thể? Lớn mật. Mọi việc Ai gia làm đều là vì xã tắc Giang Sơn. Bệ hạ, người nghĩ sao? Tam đại doanh là căn cơ hộ quốc, giao cho Độc Cô Tính thống lĩnh. Trẫm dĩ nhiên không chấp thuận. Ngươi nói gì? Sao? Trẫm chưa chết. Thái Hoàng Thái Hậu hẳn là thất vọng lắm nhỉ? Làm sao có thể? Tử sĩ tiên ti. Thái Hậu quả là quan tâm đến trẫm.
Ngươi muốn hỏi, trẫm đã thoát khỏi 500 tinh binh tiên ti ấy như thế nào, phải không? Thế nào? Ngụy Vũ tốt do trẫm mới thành lập chuyên khắc chế tinh binh. Bấy nhiêu người còn không đủ cho trẫm giết. Ngụy Vũ tốt. Ngay cả ác chủ bài của trẫm còn chưa rõ, mà đã dám ra tay sao? Nói đi, cái thế thần của trẫm là sao? Thế thần? Thái hậu lại dám tự ý phế lập sao? Đồ mưu đồ bất chính, tâm địa đáng tru diệt. Bệ hạ, Ai gia, Lai gia thật sự oan uổng. Ai gia nghe tin bệ hạ bị thích sát, sinh tử chưa rõ. Ai gia cũng lo lắng triều đình đại loạn, nên mới hạ sách này. Ai gia làm như vậy chỉ là để ổn định lòng người. Tất cả đều vì Giang Sơn xã tắc đại ngụy mà thôi. Bệ hạ, Thái hậu một lòng vì quốc gia xã tắc trời đất chứng giám. Lão hồ ly này trở mặt thật mau. Nhưng hiện tại chưa đến lúc trừng trị ngươi. Thì ra là lão Thái hậu có lòng. Nếu đã nói như vậy, chuyện thế thân, trẫm sẽ không truy cứu nữa. Bệ hạ thánh minh, nhưng việc buông rèm nhiếp chính, trẫm thấy không cần thiết nữa. Thái hoàng thái hậu tuổi đã cao, người cứ an hưởng tuổi già tại đạo quán. Mà người đang ở đây. Tiểu súc sinh này dám cả gan muốn phế Ai gia sao? Thái hậu, người này tâm cơ thâm sâu, khó lòng đối phó. Hắn chẳng những thu hồi binh quyền tam đại doanh, lại còn bố trí Ngụy Vũ tốt trong cung. Hắn tưởng làm vậy là đã thắng rồi sao? Chính người con của Ai gia, ai mà chẳng hơn hắn? Cuối cùng chẳng phải đều đã chết rồi sao? Ngươi lập tức đi liên lạc với trọng thần trong triều, ngày mai thiết triều. Ai gia muốn bọn họ cùng nhau dâng tấu. Tử giáng. Tử giáng. Tốc. Can giáng chi? Cứ nói hắn đức hạnh có tỳ vết, ép hắn thoái vị. Bệ hạ mới tự dùng. Sợ rằng hắn mới đăng cơ, căn cơ chưa vững. Hơn nữa có tổ huấn không giết ngôn quan ở trên. Hắn không dám mạo thiên hạ chi đại bất, giết hết trung lương. Vâng, lão thần đã tường. Vào đi. Thái hoàng thái hậu, kinh kệ hôm nay vẫn chưa tụng xong. Đừng gọi ta là Thái hoàng thái hậu, khiến ai già nghe mà già đi mất. Hãy gọi Ai gia là Đan tỷ. Dạ, Đan tỷ. Ai gia mệt rồi, các ngươi hãy xoa bóp khu vé cho Ai gia thật tốt vào. Bệ hạ, 25 vị quan ngự sử đài đang quỳ trước ngọ môn để can giáng. Can giáng chi? Lời lẽ đại nghịch bất đạo như vậy, lão nô nào dám thốt ra? Nguyên tử minh hôn quân vô đạo, không xứng làm vua. Cho kẻ cầm đầu vào đây. Truyền ngự sử cần kiến. Thiên tử không nghe lời bề tôi, phế bỏ lễ pháp tổ tông, vơ vét của cải, bóc lột dân lành, xuất thân bất chính, tội ác chồng chất, trút khó ghi hết. Tin bệ hạ nhường ngôi, dời đô về phương Nam, bảo toàn tông miếu xã tắc. Lão yêu bà này chỉ bằng mấy tên nho sinh hèn mọn này mà muốn trẫm thoái vị ư? Đâu dễ dàng như vậy. Chẳng ngờ trong mắt các khanh, trẫm lại là kẻ hôn quân đến vậy. Lưu chỉ huy sứ, ngươi thấy lời hai kẻ này nói có đúng không? Bệ hạ đức sánh trời đất, sáng tỏ càn khôn. Hai kẻ này nói năng hồ đồ, là đang phỉ báng uy nghiêm của thánh thượng. Vậy nên xử trí hai kẻ này ra sao? Người đâu? Mau lôi hai kẻ này cùng mấy tên bên ngoài điệu xuống hết. Trượng hình 20 gậy. Dạ. Lưu Bân, ta là người của Thái hậu, ngươi dám đánh ta sao? Còn đứng ngay ra đó làm gì? Mau thi hành hình phạt. Đại nhân, có cần thêm giấy không ạ? Thêm cái tổ tông nhà ngươi, đánh cho ta thật mạnh vào. Dạ. Nước Ngụy có ngày vong quốc, tên hôn quân ngươi sẽ bị vạn dân nguyền rủa. Hừ. Ngươi thật sự cho rằng trẫm là kẻ nhu nhược vô năng sao? Giang sơn này, trẫm mới là người định đoạt.
Công tử, ta suýt nữa bị ép thoái vị. Ngươi còn vui vẻ được sao? Đám người vô năng đó, làm sao là đối thủ của ngài được chứ? Ta cười là vì có chuyện khác. Chuyện gì? Nói ta nghe xem, vừa nhận được mật báo. Chùa Từ An bên ấy. Vậy ý của công tử là... Phùng Bảo, truyền lệnh xuống. Cứ nói rằng, trẫm muốn đích thân dẫn đại quân bắc phạt, không mấy ngày nữa sẽ xuất quân, ngày mai đích thân đến chùa Từ An. Một là để cầu phúc cho tướng sĩ bắc phạt. Hai là, cũng phải xem việc tu hành của Thái Hoàng Thái Hậu đến đâu rồi. Lão nô đã rõ. Bệ hạ đích thân đến. Từ An quán quả là rạng rỡ huy hoàng. Thái hậu quá lời rồi. Trẫm sắp sửa bắc phạt, đặc biệt đến đây để từ biệt người. Bệ hạ là vạn kim chi khu, thân chinh xuất trận, Nai gia vô cùng lo lắng. Bệ hạ chuyến đi này, hãy bảo trọng long thể. Đa tạ Thái hậu quan tâm. Không biết người ở đây có được an ổn không? Đa tạ bệ hạ bận lòng. Ai gia ở đây tụng kinh niệm Phật, cầu phúc cho đại ngụy. Mọi việc đều tốt. Quả thật. Mấy ngày tịnh tu vừa qua, Thái hậu khí sắc ngày càng hồng hào. Tất cả nhờ hai vị đại sư này. Đêm ngày vì ai gia tụng kinh giải hoặc... Hai vị đại sư này, trong da thịt non mềm. Chẳng giống người tu hành khổ hạnh chút nào. Bệ hạ bắc phạt là việc trọng đại của quốc gia. Ai gia đã thiết trai phạn tại đây, để tiễn bệ hạ xuất chinh. Không cần. Quân tình khẩn cấp. Trẫm chẳng nán lại lâu nữa. Thái hậu, người hãy an tâm tụng kinh nơi đây. Trẫm đi đây. Cung tiễn bệ hạ. Lưu Bân, thần có mặt. Ngươi hãy dẫn 50 tinh binh theo trẫm trở về. Bệ hạ, chúng ta không hồi cung sao? Lễ cầu phúc của trẫm chưa xong mà. Lão yêu bà kia chắc hẳn nghĩ rằng trẫm đã rồi đi rồi. Giờ chính là lúc tốt nhất để ra tay. Thái hậu uy vũ. Chỉ cần dùng chút mưu kế, hắn ắt phải bôn ba mệt mỏi. Đợi hắn chết trên đường bắc phạt. Kẻ nào không có lệnh của Ai gia, là kẻ nào dám vô phép tắc như vậy? Thái hậu, để thần ra xem sao. Thái hoàng thái hậu, cứu thần. Tiêu Lan. Nguyên Tử Minh. Ngươi, Thái hoàng thái hậu. Việc tụng kinh này quả khiến trẫm mở mang tầm mắt. Ngươi chớ có hồ đồ vu khống. Nai gia chỉ là đôi chút mệt mỏi. Mời hai vị đại sư đến tụng kinh an thần mà thôi. An thần mà cần phải y phục xốc xếch, uống rượu vui đùa ư? Cách an thần của ngươi quả là độc đáo đấy. Nguyên Tử Minh, ngươi chẳng qua chỉ là một kẻ vô danh tiểu tốt. Đến tiên đế khi còn tại vị cũng chẳng dám nói Ai gia như vậy. Ngươi lấy từ cách gì mà giáo huấn Ai gia? Chỉ vì trẫm hiện là đại ngụy hoàng đế. Ngươi là di phi của tiên đế, là đương triều Thái hoàng thái hậu, lại ở nơi thanh tịnh mà làm ra những chuyện ô uế như vậy, hành sự phóng đảng. Đặt thể diện hoàng gia vào đâu? Đặt liệt tổ liệt tông vào đâu? Lưu Bân, mau lôi hai kẻ lăng loàn, phá hoại thanh tịnh này xuống, tức khắc hành hình. Tuân lệnh. Thái hoàng thái hậu, người tuổi đã cao, kể từ hôm nay hãy an dưỡng tại hậu điện này. Không có lệnh của trẫm, không được bước ra khỏi điện nửa bước, cũng không ai được phép thăm viếng. Mọi chi dùng trong cung đều theo lệ thấp nhất mà cấp phát. Hãy an hưởng tuổi già đi. Ngươi, chủ thượng, cung trung có tin báo Nguyên Tử Minh đã bị bắt quả tang tại Từ An tự. Thái hoàng thái hậu đã bị giam lỏng ở hậu điện, không khác gì tù nhân. Để đệ của ta đây. Thủ đoạn quả là ngày càng sắc bén. Cũng tốt, khỏi phải tốn công sức của ta để đối phó với lão tiện bà đó. Ngươi định khi nào ta sẽ tiến kinh?
Bổn thái tử đã không thể chờ đợi thêm để được diện kiến hoàng đệ của ngươi. Tiêu thái tử, hãy bớt nóng nảy. Kinh thành này, ngài cứ việc đi trước. Ồ, sao vậy? Ngươi không định cùng đi sao? Ta còn có vài cố nhân cần bái phỏng. Tiêu thái tử, chi bằng ngài cứ vào cung trước. Ngươi hãy thay ta dò xét đệ ấy. Xem sau phen sóng gió này, đệ ấy còn lại bao nhiêu bản lĩnh. Đến lúc đó, chúng ta trong ứng ngoài hợp. Đúng ý ta. Bản thái tử muốn xem thử đệ ấy rốt cuộc có thể làm nên trò trống gì. Cáo từ. Nam Lương thái tử Tiêu Dật dẫn sứ đoàn mang theo nhiều lễ vật vào kinh, bái kiến Đại Ngụy Hoàng đế. Thật là hết nói. Vì sao mỗi lần có chuyện vặt vãnh về Nam Lương, ngươi đều bắt ta đọc? Ngươi chẳng phải người Nam Lương sao? Trẫm muốn ngươi hồi tưởng quê hương cổ quốc, không tốt sao? Đó đều là chuyện trước 5 năm tuổi rồi, ai còn nhớ chứ? Được, lần sau sẽ không bắt ngươi đọc nữa. Lư Bân, Tiêu Dật này là người thế nào? Khải bẩm bệ hạ, Thái tử Lương Quốc Tiêu Dật là cháu của Lương Quốc nữ đế Tiêu Loan. Tương truyền người này tinh thông cờ đạo, là tân tinh trên chính trường Nam Lương. Thậm chí còn có lời đồn sẽ thay thế nữ đế Nam Lương thần bí, trở thành tân hoàng đế Nam Lương. Vậy trẫm muốn xem Tiêu Dật này rốt cuộc có gì hơn người. Tuy nhiên, Tiêu Dật này đến Đại Ngụy ta, dường như còn có ý đồ khác. Ý đồ khác? Tiêu Dật một đường bắc tiến, mỗi khi đến một châu huyện của Đại Ngụy đều mời người vẽ lại sơn thủy địa thế, phong tục nhân tình nơi đó. Ngoài ra còn có một đoàn sứ giả cũng xuôi về phương Bắc. Song chẳng phải Đại Ngụy ta là đích đến, mà là hồ nhân ở phương Bắc xa hơn. Trẫm đã rõ. Theo thời gian, Tiêu Dật cũng nên đến rồi, sao còn chưa yết kiến trẫm? Cái này sao vậy? Tiêu Dật tâu rằng, theo lễ pháp Nam Lương, y nên đến hậu cung trước, thỉnh an Thái Hoàng Thái Hậu cùng chính vị hoàng hậu. Hiền chất, ngươi vừa nhập triều, chẳng đi bái kiến hoàng thượng, lại trực tiếp đến chỗ ai gia đây? Rằng không ổn chăng? Có gì mà không ổn chứ? Ta nghe nói vị hoàng đế này do hậu cung lập nên, vậy thì tự nhiên phải đến bái kiến. Thái Hoàng Thái Hậu nắm giữ quyền thế, và chính vị Thái Hậu trong hậu cung trước. Hiền chất à, vị thiên tử này khác hẳn với các tiên đế trước đây. Ngươi tốt nhất vẫn nên đi bái kiến hoàng đế, để tránh xảy ra sai sót. Vị lão Thái Hậu này, thân là sinh mẫu của tiên đế, lại nhát gan như chuột vậy sao? Đại Ngụy giờ đây đã 100.000 vết thương. Bọn họ đó giờ đây chỉ mong ngóng chúng ta ra tay giúp đỡ. Ta không tin hắn còn dám quản chuyện của ta. Chuyện này, ôi chao, tiểu chất hôm nay đến đây thật ra có một việc muốn cầu ngài ưng thuận. Ngươi cứ nói đi, ta có thể giúp người. Trọng chưởng quyền hành của Thái Hậu, chỉ là muốn người giúp ta thay thế nữ đế Nam Lương. Tiêu Dật, chuyện này chớ nói càng. Đại Lương giờ đây ta đã được chúng đại thần hết lòng ủng hộ. Chỉ cần lại được Đại Ngụy các người chấp thuận, ta có thể đảm bảo lương thực của Đại Lương vẫn có thể liên tục cung ứng cho Bắc Triều. Thế nào? Hiền chất, ngươi đã là thái tử, ngôi báu sớm muộn cũng về tay ngươi. Sao ngươi lại phải làm vậy? Ta đã ở Đại Lương bao nhiêu năm rồi, đến nay ngay cả cái gọi là mặt của cô nữ đế kia cũng chưa từng được thấy. Nghe nói nàng ta chỉ lớn hơn ta vài tuổi mà thôi. Vạn nhất sau này tuổi tác đã cao, lòng dạ đổi thay. Chuyện này vô lễ. Các ngươi là ai, dám cả gan xông vào tẩm cung của Thái Hoàng Thái Hậu, giết hắn cho ta. Cẩm y vệ chỉ huy sứ Lư Bân kính mời Thái tử Tiêu Dật ngự giá đến Nam Thư phòng bái kiến Đại Ngụy Hoàng đế bệ hạ. Dẫn đường. Đại Lương triều Thái tử Tiêu Dật bái kiến Đại Ngụy Hoàng đế. Chuyến này phụng mệnh đến đây, vận chuyển 20 vạn thạch lương thực cùng 1 vạn con trâu. D.
ngọc ngà châu báu 30 hòm. Ta lần này đến đây, chỉ mong thúc đẩy mối giao hảo giữa hai nước ta. Nam Lương đã hậu lễ như vậy, trẫm xin cảm tạ. Đã tạ là không cần đâu. Trẫm lần này đến Trường An, mang theo những lễ vật này, trẫm tin rằng đã đủ thành ý. Thế nhưng không hiểu, sao người nước ngài lại vô cớ sát hại hai thị vệ của trẫm? Chẳng lẽ đây chính là đạo đãi khách của Đại Bắc triều các ngươi sao? Ngươi muốn gì? Ta muốn một lời giải thích. Lời giải thích? Lời giải thích gì? Muốn các ngươi đền mạng. Thế nào? Ngươi hãy suy nghĩ kỹ đi. Ta thấy ngươi thật sự không muốn giữ cái mạng nhỏ của mình nữa rồi, dám cả gan uy hiếp công tử nhà ta. Võ đế, không thể nào. Thế gian rộng lớn, chuyện lạ nào chẳng có. Một thị nữ bé mọn, chẳng qua là trùng hợp dung mạo. Lư Bân, ngươi có biết tội? Trẫm sai ngươi đi thỉnh Tiêu Dật thái tử, chứ đâu có bảo ngươi giết người. Bệ hạ, thần phụng thánh mệnh của bệ hạ đi thỉnh Tiêu Dật thái tử, nhưng hắn lại lệnh thị vệ công nhiên ngăn cản. Thần tuân theo luật lệ đại nội, bất đắc dĩ mới câm miệng. Ngươi hiểu gì? Tiêu Dật thái tử tuy mang họ Tiêu, nhưng hắn lại có ý muốn trở thành người trong hoàng thất đại ngụy ta. Trẫm đang lo không tìm được một cách thức danh chính ngôn thuận để ban cho hắn một thân phận tự do ra vào đại nội. Tiêu Dật thái tử, ai là thế này? Ngươi hãy làm nghĩa tử của trẫm, đổi sang họ Nguyên, gọi là Nguyên Dật. Như vậy, vẹn cả đôi đường cũng bớt đi những lễ nghi phiền phức. Ngươi thấy sao? Nguyên Dật, sao còn chưa mau bái kiến phụ hoàng? Vô lễ, Tiêu Dật. Ngươi vào triều ta mà không bái kiến trẫm trước, lại đi gặp Thái Hoàng Thái Hậu. Khinh thường trẫm đến vậy, trẫm có thể giết ngươi đó. Trẫm giữ lại mạng ngươi đã là ân điển lớn rồi, đừng có không biết điều. Vừa rồi, là ta không hiểu lễ nghi của Đại Ngụy triều. Mong bệ hạ đừng trách tội. Đừng vì chuyện nhỏ nhặt này ảnh hưởng tới tình hữu nghị giữa hai nước ta. Tiêu Dật thái tử, thanh kiếm của Nam Lương các ngươi mài vẫn chưa đủ sắc bén. Trẫm khuyên ngươi chớ nên tùy tiện rút ra. Bệ hạ lời vàng ý ngọc, Tiêu Dật nhất định sẽ lưu tâm. Tên tiểu tử này lại dễ nói chuyện đến vậy. É rằng không đơn giản như thế. Lư Bân, sắp đặt yến tiệc, trẫm muốn khoản đãi thật chu đáo vì Tiêu Dật thái tử này. Tạ ơn bệ hạ. Tham kiến bệ hạ. Bình thân. Đây là 9 vị hoàng tẩu của trẫm. Đây chính là các vị thái hậu của Đại Ngụy. Ai nấy đều là cực phẩm giai nhân. Quả nhiên Nam Lương không thể sánh bằng. Quả nhiên danh bất hư truyền, cửu vị thái hậu hậu cung Đại Ngụy. Gai nấy đều tài mạo song toàn. Nay được diễn kiến, quả nhiên là siêu phàm thoát tục vậy. Nghe đồn Nam Dương quý công tử ngày ngày dùng tán. Trên phố Kim Lăng cởi áo khoe ngực. Cái tên Tiêu Dật này chắc cũng chẳng phải hạng tốt lành gì. Nhìn ánh mắt hắn vừa rồi nhìn chúng ta kìa, đúng là tên háo sắc. Hạng người như hắn mà cũng có thể làm thái tử Nam Lương sao? Xem ra, bệ hạ, người có bằng lòng chăng? Tiêu Dật, ngươi thật to gan. Sao vậy? Bệ hạ giàu có khắp bốn bể, mà ngay cả một thị nữ nhỏ bé cũng không muốn ban tặng cho người khác sao? Thái tử Tiêu Dật chắc đã say rượu rồi, nên mới nói lời hồ đồ như vậy. Chưa mau đỡ thái tử về nghỉ ngơi. Cũng được thôi. Song nữ nhân này tính tình cương liệt vô cùng, ngoài trẫm ra chẳng ai hàng phục nổi. É rằng ngươi có mạng đem về, chẳng có phúc mà hưởng đâu. Ta vừa rồi chẳng qua là đùa giỡn với bệ hạ thôi. Nàng ta chỉ là một thị nữ nhỏ bé, ta còn chẳng thèm để mắt. Trò đùa này của ngươi, trẫm chẳng thấy buồn cười chút nào. Lần này ta vào Trường An chẳng vì hai việc. Một là để Nam Lương ta cùng Đại Ngụy vĩnh kết giao hảo. Hai là
thêm phần thân thiết, củng cố đế nghiệp hai nước. Lão tử đã biết ngay, ngươi chẳng có ý tốt gì. Việc thứ nhất trẫm đã hiểu rõ, còn việc thứ hai thêm phần thân thiết là tính toán ra sao? Ta nghe nói, 9 vị thái hậu trong hậu cung này đều có công chúa. Ta chỉ muốn nghênh thú bất kỳ một vị công chúa nào của các thái hậu. Đương nhiên, cũng mong thái hậu cùng công chúa cùng về Nam Lương ta. Tiêu Dật, ngươi to gan thật, còn muốn cưới thái hậu và công chúa nước ta. Ngươi nằm mơ đi, hồ nhân phương Bắc đã hứa sẽ gả một công chúa cho ta, đồng thời còn có 2 vị đế phụ tiền triều theo gả. Sao? Chẳng lẽ đại ngụy hùng cường của ta lại cam chịu thua kém người sao? Phỉ, một thái tử Nam Lương bé nhỏ vẫn còn muốn giở trò với tỷ muội chúng ta ư? Thật là lòng tham không đáy. Điều này tự nhiên là phải xem thành ý của bệ hạ ngài rồi. Vừa rồi ngươi nói, người Hồ đã đồng ý gả 2 vị đế phụ triều trước cho Nam Lương các ngươi. Vậy ra, khi ngươi đi sứ sang nước Ngụy ta, vẫn còn liên lạc với người Hồ sao? Nam Lương chúng ta chỉ là mong muốn giao hảo với các nước, không còn chiến loạn nữa. Chỉ có thế thôi ư? Nếu đại ngụy ta hôm nay không ưng thuận gả công chúa cùng thái hậu cho ngươi, ngươi liền muốn liên kết với hồ nhân, phản công đại ngụy ta sao? Lần này, chúng ta tiến vào đại ngụy, có thể xem là tuyết trung tống thang vậy. Nếu như các ngươi bằng lòng gả thái hậu và công chúa cho ta, thì 2 nước Ngụy Lương kết tình hữu hảo, há chẳng phải là việc lưỡng toàn kỳ mỹ sao? Tuyết trung tống thang, ta thấy là thừa cơ đục nước béo cò thì đúng hơn, thừa cơ đoạt lợi. Ngươi nghĩ rằng đại ngụy các ngươi hiện đang ra sao? Còn cần ta phải nói thêm sao? Ngươi nghĩ rằng với binh lực hiện tại của các ngươi có thể ngăn cản được đại quân Bắc phạt sao? Ngươi thật sự nghĩ chúng ta sợ bọn mang di phương Nam các ngươi sao? Nguyên Tử Minh, ngươi đừng tưởng ta không biết. Theo ta được biết, 3 đạo quân của ngươi vẫn đang trong quá trình thành lập. Ngươi sẽ không ngốc đến mức tự tìm đường chết chứ? Chẳng còn giả vờ nữa sao? Thái tử Tiêu Dật, ngươi quả là thấu hiểu trẫm. Thế nhưng, ngươi dám cả gan gọi thẳng tên húy của trẫm. Chẳng lẽ không sợ trẫm tru diệt sao? Tốt thôi. Ôi chao! Đầu của ta đây. Có gan thì cứ đến mà lấy. Bệ hạ, thân xin vì người mà giết chết tên cuồng đồ này. Khoan đã. Lui xuống. Thái tử Tiêu Dật là khách quý, không được vô lễ. Sao còn chưa cút đi? Ngươi có nghe rõ không? Ngay cả chủ tử của ngươi cũng chẳng dám động đến ta. Sao hả? Ngươi cũng muốn ra đây tìm chết sao? Ngươi, ta thì sao? Hoàng đế đại ngụy, ngươi hãy suy nghĩ cho kỹ. Nếu còn chần chừ nữa, ta sẽ lệnh cho đại quân Nam Lương của ta. Bệ hạ, ai gia nguyện kết thân với Nam Lương, nếu có thể cống hiến cho bách tính đại ngụy, cũng không uổng công làm mẫu nghi thiên hạ. Bệ hạ, ai gia cũng nguyện ý. Hay lắm. Xem ra 2 vị thái hậu này quả nhiên là người hiểu lễ nghĩa. Nếu đã vậy, ta sẽ vui lòng nhận lấy. Khoan đã. Hoàng tẩu, trẫm vẫn chưa tuẫn quốc, chưa đến mức cần nữ nhân phải ra mặt bảo vệ Giang Sơn. Nguyên Tử Minh, ngươi có ý gì? Nếu đã là hòa thân, chúng ta chơi một trò chơi, được không? Thú vị thay. Hãy thử nói xem, đó là trò chơi như thế nào? Nghe đồn rằng kỳ nghệ của Tiêu Dật thái tử là đệ nhất Nam Lương. Lần này bắc thượng kinh thành, hắn cũng muốn lĩnh giáo cao thủ kỳ đạo của đại ngụy ta chăng? Ấy lắm, thì ra là hạ cờ. Ta ở Nam Lương tung hoành kỳ đạo nhiều năm, đến nay vẫn chưa gặp địch thủ. Nhưng chỉ bằng ngươi thôi ư? Vẫn chưa xứng để ta ra tay. Vậy thì, nếu trẫm lấy Giang Sơn đại ngụy làm cược, chẳng hay Tiêu Dật thái tử có bằng lòng nhập cuộc. Lời này là sao? Nếu kỳ thủ triều đại ngụy ta thua, trẫm chẳng những đem công chúa cùng thái hậu dâng lên, mà còn cắt đất Hoài Nam nhượng cho Đại Lương. Bệ hạ,
Không thể được. Tiêu Dật thái tử là kỳ thủ số một Nam Lương. Việc này thật quá mạo hiểm. Trẫm đã liệu tính cả rồi. Được. Nếu hoàng đế Đại Ngụy đã thành tâm như vậy, ta há dám không nhận lời. Há chẳng phải ta sẽ bị xem là kẻ chẳng hiểu phong tình sao? Thái tử Tiêu Dật, nếu ngươi thua thì sao? Hôm nay, ta có thể nói rõ ràng tại đây. Ta có thể nhường các ngươi 2 quân trước. Bất kể là ai, chỉ cần thắng được ta, thì từ nay về sau, ta sẽ không bao giờ nhắc lại chuyện cầu hôn công chúa nữa. Và Đại Ngụy cùng Nam Lương sẽ nguyện kết minh, tiếp tục ký kết hòa ước. Một người đấu với toàn bộ kỳ thủ triều đình, lại còn chủ động nhường 2 quân. Nhường 2 quân thì không cần. Kẻo khi ta thắng rồi, người đời lại đàm tiếu Đại Ngụy ta thắng mà bất nghĩa. Dù nhường hay không nhường cũng chẳng khác gì. Bất luận là bàn cờ vuông vắn này, hay là vạn dặm giang sơn, ngươi đều đừng hòng thắng được ta. Được lắm. Vậy thì bắt đầu đi. Ngươi thua rồi. Nhanh vậy sao? Làm sao có thể? Yêu nghiệt. Đây chính là quốc thủ 10 năm bất bại của Đại Ngụy ta, chẳng ngờ lại yếu kém đến vậy. Ta thấy Đại Ngụy này cùng Nam Lương ta cũng chẳng khác gì nhau. Nếu đã vậy, 2 vị thái hậu này ta xin được nhận. Hồ đồ. Thật là hồ đồ. Đại Ngụy ta cứ thế mà dâng cho người sao? Nên hãy bớt nóng. Phùng bảo, Đại Ngụy ta còn có kỳ thủ nào có thể xuất chiến không? Bẩm bệ hạ, lão thần đã phái người đi thỉnh Đại Ngụy kỳ thánh Ngô Đại Sư rồi. Ngô Đại Sư. Ngô Đại Sư. Từ thuở ấu thơ, ta đã nghe phụ vương nhắc đến Ngô Đại Sư. Tương truyền, kỳ nghệ của người đã đạt đến cảnh giới nhập thần. Nếu Ngô Đại Sư có thể đến, thì còn gì bằng. Chỉ e Ngô Đại Sư ẩn cư nơi thâm sơn, hành tung phiêu hốt, chẳng biết có kịp thời tề tựu chăng. Ta thấy Đại Ngụy này quả là không còn nhân tài, lại phải chạy đến tận chốn thâm sơn cùng cốc để tìm một đại sư. Chẳng lẽ là chuyện bịa đặt? Chắc hẳn muốn cố ý trì hoãn thời gian đây. Ngô Đại Sư 30 năm không màng thế sự, chuyên tâm nghiên cứu cờ đạo. Nếu người ấy đến, sẽ khiến ngươi biết thế nào là núi cao còn có núi cao hơn. Ấy lắm, ta quả muốn được diện kiến người ấy. Chỉ e vị đại sư này của ngươi 30 năm không nhập thế, để rằng sẽ quên mất. Bệ hạ, Ngô Đại Sư khí định thần nhàn, quả là phong thái tông sư. Ván này ắt không còn gì phải nghi ngờ. Đanh xưng kỳ thánh quả không hư danh. Nhìn khí độ này, liền biết nông sâu. Hỡi người trẻ tuổi, kỳ đạo tựa như leo núi, mỗi bước một tầng trời. Kỳ phong của ngươi tuy sắc bén, nhưng thiếu đi phần đôn hậu. Đại sư còn muốn giáo huấn ta ư? Ngài hãy thắng được ta đã, rồi hãy nói. Lão già này quả thực có bản lĩnh. Tuy nhiên, ta không còn kiên nhẫn chơi đùa với ngươi nữa. Kỳ lộ của đứa trẻ này thật quái dị. Tựa hồ hỗn loạn, kỳ thực lại ẩn chứa cơ phong. Lại có thể nhìn thấu bố cục của ta, cùng vô vàn biến hóa về sau. Sao vậy? Xem sắc mặt của vị đại sư kia, dường như đang rất khó xử. Không thể nào. Kỳ đạo như thế này, lão phu chưa từng nghe qua. Chẳng cần xem nữa. Ván cờ này, ngươi đã thua rồi. Không thể nào. Ngay cả kỳ thánh cũng. Chà. Chẳng ngờ cái gọi là kỳ thánh của Đại Ngụy cũng chỉ đến thế mà thôi. Ta chỉ tùy tiện ra tay, liền khiến hắn tan tác. Đại Ngụy này, văn không thành, võ không tựu, dựa vào đâu mà vẫn có thể sở hữu giang sơn vạn dặm này? Chẳng lẽ quốc thổ Đại Ngụy ta thật sự phải dâng cho người khác sao? Khoan đã.
Đại Ngụy ta vẫn còn một vị kỳ thánh. Chưa ra tay. Phùng tổng quản, là ai? Ta. Đại Ngụy ta chỉ có kỳ thánh Ngô đại sứ mà thôi. Nếu đã có người, mau dẫn đến đây. Ta không có nhiều kiên nhẫn đâu. Không cần dẫn đến, trẫm. Bệ hạ, người cũng biết đánh cờ sao? Lão nô chưa từng thấy người đối địch bao giờ. Bệ hạ, việc này liên quan đến vận mệnh quốc gia, tuyệt đối chớ nên xem thường, chớ vì nhất thời ý khí mà hủy hoại Giang Sơn Đại Ngụy ta. Đúng vậy, bệ hạ, điều này có ổn không? Khi trẫm còn niên thiếu, quả thực đã từng nghiên cứu một thời gian. Trong cung, cũng đã cùng vị kỳ đãi chiếu này hạ vài ván. Vài ván? Bệ hạ, thái tử Tiêu Dật kia đã liên tiếp đánh bại mấy danh thủ Đại Ngụy ta, ngay cả Ngô đại sư cũng. Người chỉ mới hạ vài ván thôi mà. Chuyện này sao có thể được? Bệ hạ, ai gia khẩn cầu người, ngàn vạn lần đừng miễn cưỡng. Thật là một trò cười cho thiên hạ. Chỉ là kẻ từng hạ vài ván cờ, lại dám tự xưng là kỳ thánh. Nguyên Tử Minh, chẳng lẽ ngươi bị ta bức bách quá? Bắt đầu nói năng điên rồ rồi sao? Trước tiên đừng vội vàng kết luận. Ván cờ này, trẫm đại diện Đại Ngụy cùng ngươi hạ. Được. Có gan lắm. Hãy để ta xem xét kỹ lưỡng. Kỳ lực của ngươi qua vài ván cờ này, rốt cuộc có xứng đáng với ngươi chăng? Ôi chao! Bệ hạ, dẫu là ván cờ bình thường, ngươi cũng chưa chắc đã thắng được ta, lại còn muốn đánh cờ mù. Ngươi có phải đã quá tự tin rồi chăng? Bệ hạ, tuyệt đối không nên. Cờ mù cần trí nhớ siêu phàm, dẫu là quốc thủ cũng chưa chắc dám làm. Ngươi mới chỉ đánh vài ván, không nên quá nóng vội. Bệ hạ, việc này liên quan đến Giang Sơn Đại Ngụy, kính xin người nghĩ lại. Trẫm đã quyết rồi. Không cần nói thêm, mang lụa đến đây. Được. Nếu hoàng thượng của các ngươi đã thành tâm muốn thua, vậy ta đành phải phụng bồi đến cùng vậy. Mời. Thiên Nguyên. Thiên Nguyên. Ván cờ đầu tiên này lại đặt ở Thiên Nguyên. Xem ra ngài thật sự không hiểu cờ đạo. Đại long của ngươi đã bị ta chém đứt rồi. Bệ hạ, ván cờ này, ngươi đã thua triệt để rồi. Theo như ước định, hai vị thái hậu cùng công chúa, cùng với thành trì, ta sẽ vui vẻ nhận lấy vậy. Thua. Tiêu Dật, ngươi e rằng đối với quy củ của trẫm có điều gì hiểu lầm chăng? Trắng đen phân minh, thắng bại đã định. Sao? Bệ hạ còn muốn nuốt lời ư? Đây là Giang Sơn của trẫm, ván cờ của trẫm, phép tắc của trẫm mới là phép tắc. Trẫm nói đây là cờ gì, thì đó chính là cờ đó. Ngươi có ý gì? Ván này, trẫm chơi cờ caro. 5 quân liền nhau là thắng. Ván này trẫm thắng rồi. Nguyên Tử Minh, ngươi đúng là vô lại, lưu manh, hành vi của kẻ mang di. Với kẻ muốn đoạt Giang Sơn của trẫm, như hoàng tẩu đây, trẫm nói cho ngươi rõ quy củ là gì. Đã cược thì phải chịu. Hôm nay trẫm sẽ dạy ngươi. Quy củ không chỉ ở trong bàn cờ, mà còn ở ngoài bàn cờ. Thái tử, ngươi bị làm sao vậy? Cứ nói đi, trẫm sẽ không làm khó ngươi. Thái tử, sứ đoàn Nam Lương lên phía Bắc đã bị quân Ngụy chặn đánh, toàn quân đã bị tiêu diệt. Ngươi nói gì? Thì ra bệ hạ đã sớm nắm chắc phần thắng. Nguyên Tử Minh, ngươi to gan thật. Trẫm cho ngươi thắng thì ngươi mới thắng. Trẫm muốn ngươi chết thì ngươi phải chết. Ngươi. Còn nữa, trẫm vô cùng chán ghét ngươi. Bởi vậy, Nam Lương nên có một thái tử mới rồi. Thái tử Nguyên Tử Minh,
Ngươi dám giết thái tử Nam Lương ta? Ngươi đang tự tìm đường chết đó. Điệt Vong, ngươi e là chưa thấu rõ. Đại ngụy ta nào có e ngại Nam Lương các ngươi. Trẫm chỉ đang suy tính, khi nào Nam hạ để chiêm ngưỡng cảnh hoàng hôn nơi vương đình của các ngươi. Ấy lắm, bọn mang di các ngươi dám lộng hành trên đất đại ngụy ta. Giết thì đã sao? Người đâu? Gãi xuống. Bệ hạ thánh minh, Nam Lương khinh người quá đáng. Hôm nay nếu nhún nhường nửa phần, ngày sau ắt chịu phản phệ. Lão thần nguyện cùng bệ hạ tử chiến. Chuyện hôm nay các khanh cũng đã tận mắt chứng kiến. Bọn mang di mọi rợ, chỉ sợ uy mà chẳng nhớ đức. Khanh cùng chúng giảng đạo lý, luận cờ đạo, chúng chỉ cho rằng khanh dễ bắt nạt. Từ giờ phút này, ấy truyền hịch khắp các vương triều bộ tộc lân cận. Muốn cầu hòa thì phải tỏ đủ thành ý, quỳ gối đến cầu xin trẫm. Muốn gây chiến, trẫm cũng xin phụng bồi đến cùng. Bệ hạ thánh minh, đại ngụy vạn thế vĩnh xương. Nói hay lắm. Tiếng này là ngọc bội này. Trên người ngươi có phải có một khối ngọc bội? Hoa văn là rồng và chữ thập. Đây chính là bằng chứng của hoàng thất. 10 huynh đệ các ngươi, mỗi người một khối. Ngươi là Đại Ngụy Ngũ Long. Ngũ điện hạ, ngươi chẳng phải đã tử trận ở Mạc Bắc rồi sao? Chẳng lẽ ta đã nhìn lầm? Ngươi có phải rất kinh ngạc, rất bất ngờ ta vẫn còn sống? Ta chỉ bất ngờ vì sao giờ này ngươi mới trở về. Nếu ta sớm trở về, làm sao có thể xem được vở kịch hay này? Làm sao có thể thấy được đệ đệ tốt của ta thay ta dẹp bỏ chông gai? Bí ngươi là gì? Ta thật sự nên cảm tạ ngươi, thập đệ. Ngươi đã thay ta chặn đứng thiết kỵ hung nô, giết chết Hồ Diên Tông Trứ, thay ta thu phục lão hồ ly Bùi Tế kia, phế bỏ quyền hành của mẫu hậu, lại còn vì ta mà lập nên Tam Đại Doanh, ngổ đi cái gai tiêu dật của Nam Lương. Ngươi đã gánh vác mọi việc khó nhọc để ta có thể không tốn chút công sức mà hưởng thành quả. Từ khi đăng cơ, người ấy đã toan tính ta. Ngũ ca, ngôi vị hoàng đế này vốn không thuộc về riêng ai, mà là của thiên hạ. Người có tài, có đức sẽ được. Người có đức ư? Là ngươi sao? Nguyên Tử Minh. Ngươi, một kẻ lai lịch bất minh, dòng dõi hoang dã, một kẻ ngay cả bài vị tổ tông cũng không được phép thờ phụng. Ngươi cũng xứng bàn luận về chữ đức ư? Đích thứ có phân biệt, tôn ti có trật tự. Ngũ điện hạ trở về, ấy là danh chính ngôn thuận, được lòng muôn dân. Lão thần xin thề chết ủng hộ Ngũ điện hạ trở lại ngồi báo. Một lũ nói càng. Đại ngụy ta chỉ có một vị bệ hạ là Nguyên Tử Minh, thập đệ. Ngươi xem, đây mới chính là ý nguyện của bách tính. Nguyên Tử Minh, ngươi chẳng qua là kẻ thứ xuất, là sản vật của phụ hoàng sau cơn say loạn tính. Một kẻ ngay cả Ngọc Điệp cũng không dám công khai thân phận. Vũ Nhi nói đúng, mẫu thân ngươi không xứng đáng được nhắc đến. Ngươi cũng vậy. Ngươi căn bản không có tư cách ngồi lên long ỷ này. Lão yêu bà này trở mặt còn nhanh hơn lật sách. Nguyên Vũ mới là thái tử do phụ hoàng đích thân sắc phong, mới là kẻ kế thừa danh chính ngôn thuận. Danh chính ngôn thuận. Ta chỉ biết rằng khi hung nô đánh đến kinh thành là ta đứng ra, khi bách tính lầm than là ta gánh vác. Còn ngươi, cái kẻ được gọi là người kế thừa kia, lại trốn chui trốn nhủi trong hang núi tối tăm, nhìn Giang Sơn đại ngụy ta chìm trong bão táp. Ngươi cũng xứng đáng bàn chuyện kế thừa sao? Quả là một tên tiểu tử lông bông.
chẳng hề thấu hiểu đạo trị quốc của bậc đế vương. Dù ngươi có kế thừa, ngươi sẽ chống đỡ ngoại tộc xâm lấn bằng cách nào? Chống đỡ? Trẫm cớ sao lại ngăn cản? Thập đệ à, thập đệ, ngươi còn quá non nớt. Đánh đấm, chém giết, ấy là việc của kẻ lỗ mãng. Trị quốc cần dùng mưu trí. Ý ngươi là sao? Trẫm sớm đã cùng Hồ Nhân, Nhu Nhiên, Hung Nô đều đã dàn xếp ổn thỏa. Họ lập tức lui binh. Đại Ngụy sẽ nghênh đón 100 năm thái bình. Thật ư? Bệ hạ thật là thần nhân. Họ sẽ tuân phục như vậy sao? Rất đơn giản. Hòa thân. Đại Ngụy ta nào có công chúa đến tuổi gả chồng, ai nói cần công chúa? Chính vị Thái hậu, đó là di nương của tiên đế, là hoàng tẩu của bệ hạ. Ngươi sao dám lấy các vị ấy làm điều kiện trao đổi? Ngươi đặt thể diện hoàng thất Đại Ngụy ta vào đâu? Dùng 8 góa phụ, cộng thêm hoàng hậu của ta, đổi lấy 100 năm thái bình cho Đại Ngụy. Giao dịch này thật đáng giá. Thập đệ, đệ nói xem có phải không? Họ là hoàng tẩu của đệ, là thái hậu của Đại Ngụy ta, chứ không phải hàng hóa của đệ. Đệ làm vậy là bán nước cầu vinh. Bán nước? Ta đây là đang cứu nước. Thập đệ, đệ quá nặng tình cảm rồi. Họ có thể vì Giang Sơn xã tắc Đại Ngụy mà cống hiến. Họ nên cảm thấy vinh hạnh mới phải. Ta nghe rằng các nàng ấy chẳng phải đều là cố nhân của đệ sao? Ta đây là đang giúp đệ giải quyết phiền phức đó. Thập đệ, đệ nên cảm tạ ta mới phải. Ngươi là súc sinh, vô lễ, dám bất trung với bệ hạ. Nguyên Tử Minh, ngươi chiếm đoạt Long ỷ, không xem huynh trưởng ra gì, thật quá ngông cuồng. Hôm nay, trẫm sẽ đích thân trừng trị ngươi. Không ngờ, ngươi cũng có chân long chi lực. Song, so với ta vẫn còn kém xa lắm. Đây là ma long. Lực đạo thật mạnh. Công tử, bệ hạ, chút long khí này mà cũng muốn so với ta sao? Độc Cô Tín, thần có mặt, giết hắn. Bệ hạ, không thể được. Bệ hạ, Nguyên Tử Minh tuy là thứ xuất, nhưng hắn đã bảo vệ kinh thành, là công thần. Người không thể giết hắn. Kẻ nào dám động đến bệ hạ, cẩm y vệ ta trên dưới nhất định sẽ huyết chiến đến cùng. Ngũ hoàng tử, ngươi đã nghĩ kỹ chưa? Ngươi dù có thật sự đăng cơ ngôi vị này, có thật sự ngồi vững được không? Nguyên Tử Minh, người của ngươi đều giống ngươi, không phân biệt tôn ti, làm càng vô phép. Nguyên Tử Minh thừa nhận trẫm là thiên tử. Ngay giờ khắc này, ấy quỳ xuống trước mặt trẫm và dập đầu. Ngươi dập đầu một cái, trẫm sẽ tha mạng cho một người trong số chúng. Nếu ngươi không dập đầu, chúng sẽ phải chết ngay lập tức. Công tử, không thể. Bệ hạ, kẻ sĩ có thể chết, không thể nhục, đừng bận tâm đến chúng thần. Bệ hạ, lão nô chết cũng chẳng đáng tiếc gì. Người là chân long, không thể quỳ. Được. Trẫm quỳ. Thần đệ Nguyên Tử Minh bái kiến hoàng thượng. Hoàng thượng vạn tuế. Vạn vạn tuế. Nguyên Tử Minh à, Nguyên Tử Minh, ngươi cũng có ngày hôm nay sao? Cái khí phách ban nãy của ngươi đâu rồi? Thật dễ bề thao túng. Dễ bề thao túng đến nỗi khiến trẫm thấy vô vị. Dừng tay. Tiểu Nga, ngươi đến đây làm gì? Chẳng lẽ cũng vì hắn mà đến cầu tình sao? Cầu tình? Bệ hạ, kẻ súc sinh này, hắn không chỉ sát hại huynh trưởng của ta,
mà còn khinh bạc ta. Ngươi, Lưu Hoàng hậu, ngươi không thể vu oan cho bệ hạ. Mấy ngày trước, áng nhân lúc say rượu, xông vào tẩm cung của ta. Làm với ta có 2 phút đã xong. Nếu không phải cung nữ kịp thời đến, ta đã sớm không còn mặt mũi nào mà sống rồi. Đệ tốt của trẫm, nữ nhân của trẫm, ngươi cũng dám nhúng chàm sao? Bệ hạ, cứ thế một đao giết hắn, chẳng phải là quá dễ dàng cho hắn sao? Ta muốn tự tay hành hạ hắn. Những thống khổ hắn đã gây ra cho ta sẽ gấp ngàn lần, trăm lần trả lại cho hắn, khiến hắn sống không bằng chết. Tiểu Nguyệt, câm miệng. Ngươi thật là kẻ vô liêm sỉ, dám làm không dám nhận sao? Ngươi muốn dùng cường quyền ép ta khuất phục. Hôm nay ta sẽ dạy cho ngươi một bài học. Thật là biết người biết mặt, nào biết lòng người, không ngờ Nguyên Tử Minh. Ngươi lại làm những chuyện này sau lưng ta. Tốt lắm. Không hổ là đệ tốt của trẫm. Nợ phong lưu, thật là không ít a. Đã hoàng hậu đã lên tiếng rồi. Nguyên Lang. Chuyện gì vậy, Lưu Thái hậu? Người đến đây để thưởng ngoạn cảnh thảm hại của ta, hay muốn tự tay hành hạ ta? Nguyên Lang, chàng sao rồi? Thiếp vừa rồi có làm chàng đau không? Nàng đây là... Chàng ngốc này, nếu thiếp không nói như vậy, tên điên Nguyên Vũ kia sẽ lập tức giết chàng. Thiếp vu oan cho chàng là để cứu mạng chàng đó. Thì ra là vậy. Nguyên Lang, sức tay nàng nay đã mạnh hơn trước. Giờ phải làm sao đây? Nguyên Vũ muốn gả cả 9 người chúng ta cho người Hồ. Chúng ta đã cùng nhau bàn bạc. Trong lòng chúng ta chỉ có chàng. Thà chết chứ không chịu nhục. Thân phận của ta là Thanh Điểu, thị nữ của chàng mà. Ta còn có thể có thân phận nào khác không? Ánh mắt Tiêu Dật nhìn nàng trong yến tiệc. Là sự nghi hoặc, là nỗi sợ hãi, là khi y trông thấy một người vốn không nên thấy. Nàng đối với phong thổ Nam Lương hiểu rõ như lòng bàn tay, lại lừa ta rằng những chuyện sau 5 tuổi đều đã quên hết. Điều này có gì không ổn? Mỗi người dân Nam Lương đều biết. Võ công của nàng, kiến thức và khí phách tuyệt nhiên không phải thứ một thường dân nên có. Ở Đại Ngụy, người có thể khiến Tiêu Dật lộ ra thần sắc ấy duy nhất một người, chính là vị nữ đế Nam Lương. Thần bí khó lường trong lời đồn. Nguyên Tử Minh, ánh mắt của ngươi quả thật sắc sảo. Không sai. Ta chính là nữ đế Nam Lương, vậy cớ gì nàng lại đến nơi đây? Ta đến đây, tự nhiên là để xem trò cười của vị Đại Ngụy hoàng đế như ngươi. Vả lại, ta đến Đại Ngụy vốn dĩ là để dò xét hư thực. Tiêu Dật tên ngốc đó đã chết. Ta còn phải cảm tạ ngươi đã thay ta trừ khử hắn. Đừng đùa nữa, việc này khẩn cấp lắm. Nguyên Vũ bán nước cầu vinh, định gả 9 vị hoàng hậu cho Hồ Nhân. Hồ Nhân đắc thế, đối với Nam Lương các người nào có lợi gì? Nguyên Tử Minh, ngươi cũng quá ngây thơ rồi. Nguyên Vũ đã ban lợi cho Hồ Nhân tự khắc sẽ tiến đánh Bắc Cảnh. Đối với Nam Lương ta, chẳng có gì bất lợi cả. Nữ đế bệ hạ, cầu xin người cứu Nguyên Lang. Được lắm, ta biết ngay ngươi lại lừa ta mà. Thế nào, công tử, vở kịch này ta diễn có hay không? Cũng khá lắm, nhưng ta không thích. Muốn ta cứu ngươi cũng chẳng phải không được. Xong, ngươi phải đáp ứng ta một điều kiện. Điều kiện gì? Cưới ta. Được thôi. Chẳng phải minh ước, chẳng phải diễn trò, mà là đường đường chính chính. Cưới thiếp. Ta sẽ cưới nàng. Được. Đợi ta mang sính lễ trở về cứu chàng. Chư vị thủ lĩnh, hoan nghênh chư vị tham dự cửu hậu đại hội của trẫm. Hôm nay, Đại Ngụy ta sẽ cùng chư vị vĩnh kết đồng hảo. Bệ hạ Nguyên Vũ quả nhiên là bậc làm đại sự, hơn hẳn đệ. Chẳng biết thời thế của ngài. Đúng vậy, đợi khi ta cưới Thái hậu, chúng ta sẽ thành người một nhà. Nói hay lắm. Nhưng một đại hội trọng yếu như vậy, sao có thể thiếu trò vui? Người đâu? Đem kẻ phế vật kia dẫn lên cho trẫm. Bệ hạ, Nguyên Tử Minh bệ hạ có công với xã tắc.
Sĩ khả sát bất khả nhục, người không thể đối đãi với ngài ấy như vậy. Có công ư? Hắn là tội nhân. Phùng Bảo, ngươi còn dám nói thêm lời nào? Trẫm sẽ cùng ngươi nấu chín. Thì ra đây chính là kẻ đã giết Hồ Diên Tông bậc Nguyên Tử Minh. Ta cứ ngỡ hắn có 3 đầu 6 tay, chẳng ngờ cũng chỉ đến thế mà thôi. Nghe nói hắn còn giết cả Thái tử Nam Lương, giờ đây chẳng phải cũng như chó chết sao? Bệ hạ Nguyên Vũ, chỉ chính nữ nhân này thôi. Để rằng vẫn chưa đủ. Chúng ta còn muốn 16 châu U Vân. Đúng vậy, Hà Tây Hành Lang cũng phải thuộc về chúng ta, bằng không, cuộc hòa thân này chúng ta sẽ không chấp nhận. Này, 16 châu U Vân chính là bức bình phong của đại ngụy ta. Sao vậy? Bệ hạ không muốn ư? Nếu vậy, chúng ta đành tự mình đoạt lấy thôi. Bấy, muốn chứ. Trẫm đều ưng thuận. 16 châu U Vân, Hà Tây Hành Lang đều ban cho các ngươi. Bệ hạ không thể. Không được. Ta không ưng thuận. Câm miệng. Bệ hạ Nguyên Vũ, ta thấy người làm hoàng đế này chẳng thể làm chủ được việc gì. Tù nhân của người còn có khí phách hơn người nhiều. Đúng vậy, người ngay cả đệ đệ của mình còn không quản được, làm sao có thể cai trị cả một quốc gia? Ổn xược. Giang Sơn đại ngụy này, trẫm nói mới tính. Nguyên Tử Minh, ngươi còn dám nói thêm một lời, trẫm lập tức giết ngươi. Ta không nói nữa, ngươi thì không ư? Ta dẫu chẳng nói, thiên hạ cũng sẽ đồn. Ngươi có thể bịt miệng cả thiên hạ sao? Chư vị thủ lĩnh, chúng ta tiếp tục, chớ bận tâm kẻ điên này. Giờ lành đã đến. Tiết mục chính của Cửu Hậu Đại Hội nên được trình diễn rồi. Tiết mục chính ư? Mau. Truyền. Cửu vị Thái Hậu vào điện. Nguyên Vũ bệ hạ, người quả là có bút tích lớn lao. Ôi chao, chính vị ấy, không, một vị thôi, cũng đã hơn tất thảy nữ nhân trong bộ lạc của chúng ta cộng lại rồi. Vị nhỏ nhất trông non tơ nhất, ta muốn nàng. Vị kia, nàng vừa liếc nhìn ta một cái khiến ta xương cốt cũng mềm nhũn. Nàng thuộc về ta. Đây chính là thành ý của đại ngụy. Hỡi các vị thủ lĩnh, ưa thích thứ nào, cứ tùy ý chọn lựa. Ôi chao, vậy chúng ta xin mạn phép vậy. Tiểu nương tử, cùng vui vẻ chút đi. Cút ngay, đừng chạm vào ta. Đừng chạm vào ta, ngươi là tên giả nhân. Bệ hạ, đây chính là thành ý của người sao? Những nữ nhân này của người thật chẳng biết điều. Vô lễ. Các ngươi muốn kháng chỉ sao? Chúng ta tuyệt không gả cho những kẻ mang di như các ngươi. Đúng vậy, chúng ta tuyệt không gả cho các ngươi. Người chúng ta tâm niệm là chàng ấy, thích tên phế vật đang quỳ rạp dưới đất như chó kia sao? Nhãn quan của các ngươi quả là cao siêu. Nguyên Vũ, ngươi cưỡng đoạt ngôi vị, cắt đất bán quyền, nay lại còn muốn cưỡng ép hoàng tẩu. Ngươi quả là súc sinh. Ta đây là vì lê dân đại ngụy. Ta đây là để dẹp loạn binh đao, hy sinh chính người bọn họ, đổi lấy thiên hạ thái bình. Họ ắt phải cảm tạ ân đức. Vô lý. Ngươi chỉ vì ngôi vị của mình. Ngươi chính là kẻ hèn nhát, chỉ biết dùng sự nhục nhã của nữ nhân đổi lấy mạng hèn của mình. Đúng vậy. Đại ngụy chúng ta không cần thứ hòa bình rẻ mạt này. Được lắm. Nguyên Tử Minh à, Nguyên Tử Minh, trẫm vốn định tha cho ngươi một mạng hèn, nhưng ngươi lại quá không biết điều. Hôm nay, ngươi và những nữ nhân này của ngươi đều phải chết. Người đâu? Giết hắn cho trẫm. Lập tức, ngay bây giờ. Khoan đã. Nguyên Vũ, hôm nay ngươi dám giết Nguyên Tử Minh, chúng ta sẽ cùng nhau tự vấn tại đây, khiến ngươi không có được một thái hậu nào. Các ngươi điên rồi sao? Sao lại khổ sở đến vậy? Nguyên Lang, vì chàng mà chết, chúng thiếp cam tâm tình nguyện. Tốt.
Các ngươi vì tên nghiệt chủng này, đến cả mạng cũng không cần. Vậy thì tất cả hãy chết đi. Bệ hạ, xin đừng hành động thiếu suy nghĩ. Nếu người chết rồi thì sẽ chẳng còn gì thú vị nữa. Không giết hắn cũng được. Nhưng các ngươi đêm nay phải ngoan ngoãn gả cho các thủ lĩnh. Bằng không, hắn cũng khó thoát khỏi cái chết. Chúng ta đồng ý. Phải vậy chứ. Bướm khôn bướm đậu lên đầu con chim. Người đâu? Hãy chuẩn bị động phòng cho các vị thủ lĩnh và thái hậu. Khoan đã. Nguyên Vũ, hôm nay chỉ cần ta còn ở đây, ta tuyệt đối sẽ không cho phép bất kỳ một hoàng tẩu nào gả cho mang tộc. Ngươi chỉ là một kẻ tù nhân. Ngươi còn dám buông lời ngông cuồng. Ngươi thật sự nghĩ ta không dám động đến ngươi sao? Nguyên Vũ, không được phép làm hại Nguyên Lang. Ta không giết hắn. Chỉ là những việc hắn làm đêm nay, ngươi dám giết thị vệ của trẫm. Ngươi đây là mưu phản. Nguyên Vũ, ngươi cắt đất bồi thường, ép gả thái hậu, không xứng làm quân vương. Ngươi là kẻ phản bội Đại Ngụy. Ngươi tính là cái thá gì chứ? Cũng dám luận bàn về trẫm ư? Mặt tướng trong lòng chỉ có Nguyên Tử Minh bệ hạ. Người ấy mới là hoàng đế của Đại Ngụy. Đúng vậy, lão nô cũng chỉ nhận Nguyên Tử Minh bệ hạ. Lão nô nguyện cùng bệ hạ đồng quy vu tận. Phản rồi, đều phản rồi. Độc Cô tướng quân có thuộc hạ. Giết. Lưu Bân, Phùng Bảo, hai kẻ phản đồ các ngươi muốn chết sao? Nguyên Vũ, Vương Đan, tử kỳ của các ngươi đã điểm. Mau ngăn hắn lại, cả bọn mang di các ngươi nữa. Một kẻ cũng đừng hòng thoát. Cuồng vọng, ngươi tưởng rằng chỉ bằng vài kẻ các ngươi có thể lật đổ cả thiên hạ sao? Người đâu? Để ta tự giới thiệu. Nữ đế Nam Lương, Tiêu Loan. Nữ đế Nam Lương lại là thị nữ của ngươi. Nữ đế Nam Lương lại là ngươi. Chẳng trách ngươi lại tự tin đến vậy. Thì ra đã có viện binh từ trước. Giờ nói những lời này đã muộn rồi. Độc Cô Tín, ngươi thân là đại tướng quân, làm loạn triều chính, tội đáng tru diệt. Vương Đan, ngươi thân là Thái Hoàng Thái Hậu đương triều, làm loạn hậu cung, tội đáng tru diệt. Bệ hạ, xin bệ hạ bớt giận. Lão thần chỉ là bị nàng ta cùng hắn ép buộc, đều là bị hai người bọn họ ép buộc. Bệ hạ, trẫm cũng là bị hắn ép buộc. Còn có ngươi, Nguyên Vũ, ngươi cấu kết ngoại tộc, cắt đất dân dân, cưỡng đoạt hoàng tẩu, ngươi quả là súc sinh, tội đáng muôn chết. Dù có mưu đồ từ trước thì sao chứ? Trẫm tin, có mưu đồ thì sao chứ? Giết ngươi. Trẫm vẫn là thiên tử Đại Ngụy này. Đáng chết. Long khí của hắn so với mấy ngày trước lại mạnh hơn vài phần, nhưng vì các nàng, vì lê dân bách tính thiên hạ, ta không thể lùi bước. Đến đây, nếu không phải chân long chi lực của chàng, trong lúc nguy nan được thăng hoa, Đại Ngụy triều này, để rằng thật sự đã bị Nguyên Vũ tên bạo quân kia cướp mất rồi. Chuyện xưa đã qua rồi. Nay tứ phương đã định, quốc thái dân an. Nên làm gì đây?